Con ơi, con uống thêm một ngụm nữa đi. Con uống thêm một ngụm nữa là khỏi bệnh ngay. Mẹ xin con, mẹ Tiểu Thạch nó có phải sắp chết rồi không? Không đâu, con trai ta sẽ không chết đâu. Thuốc đâu, thuốc của cái thằng Đoàn Mạnh đó đâu? Có phải mày lại lén cho nó ăn cái gì ngon rồi phải không? Mẹ Lý Lang Trung nói rồi Tiểu Thạch. Nó phải ăn cháo gạo mới khỏi được. Cháo gạo ta phi. Vì cái thằng sơ trội này mà gia sản sắp bị moi rỗng rồi. Lúc đầu sao nó không chết đuối luôn dưới sông đi. Mẹ ơi, nhà con Tòng Văn phải cưới vợ rồi. Chị dâu đến một căn nhà tử tế cũng không có. Nhà lão nhị chiếm 2 gian nhà tốt dựa vào cái gì chứ? Đúng vậy đó mẹ. Vậy con trai con cũng phải cưới vợ chứ. Bảo nhà lão nhị dọn ra khỏi căn nhà tranh rách nát kia đi. Muốn dọn thì chia nhà cho chúng con ra ở riêng đi. Thằng danh con dám đòi chia nhà hả? Mày làm phản rồi xem hôm nay tao có đánh chết mày không? Thằng danh con cho mày ở nhà tranh đã là coi trọng mày rồi. Hôm nay nhất định phải đánh chết mày. Bà nội cháu sai rồi thằng danh con. Mình xuyên không rồi. Con xuyên thành một. Đứa trẻ chỉ vì bảo vệ mẹ mà bị chính bà nội ruột đuổi đánh. Không thể nào đại ca. Dù sao mình ở kiếp trước cũng là một doanh nhân trẻ thành đạt. Bà thằng danh con. Mạng cũng lớn thật, tỉnh lại cũng tốt đỡ tốn tiền thuốc. Ây khoan đã. Khoan đã, vẫn chưa thích ứng được. Đây là địa hoàng dược liệu cực phẩm thanh nhiệt sinh tân. Khắp nơi đều là tiền. Nếu có thể kiếm tiền thì có thể không phải ở nơi này nữa. Bà dám động vào tôi một cái, tôi sẽ khiến cháu trai cả của bà không lấy được, khiến cho nhà cũ họ Trần của bà khuyên ra bại sản. Mày cái thằng nhóc con, mày đang nói nhảm cái gì vậy? Đầu óc tôi rất tỉnh táo. Bà vì muốn cho anh họ cả nhà bác cả dọn nhà để cưới vợ, mà đuổi cả nhà chúng tôi ra ngoài, vì mấy lạng tiền thuốc mà muốn tôi chết. Món nợ này tôi ghi nhớ từng món một. Đừng nói nữa, xin lỗi bà nội đi. Đúng vậy. Không có cửa đâu. Đợi tôi đổi những thảo dược này thành tiền, những gì các người nợ tôi sẽ bắt các người trả lại toàn bộ. Phản rồi. Phản trời rồi. Mày là một thằng nhóc con còn chưa mọc đủ lông. Mày dám uy hiếp tao? Tao không đánh mày. Mày đi bán đi. Nếu mày không bán được tiền thì tao sẽ khiến cả nhà chúng mày cút khỏi Trần Gia Trang. Tao không tin. Mày còn có thể lật trời được sao hư? Con ơi, con làm vậy là khổ mình làm gì? Con nói con này bán được tiền. Có thật không mẹ? Tin con một lần đi. Đi thôi Giao Nhi, chúng ta đi đào thêm tiền. Tiểu Thạch, rốt cuộc em muốn đào cái này để làm gì? Cái rễ còn này đen thui. Thật sự bán được tiền sao? Cái này gọi là ở tiệm thuốc quý lắm đấy. Chị có muốn ăn bánh bao thịt không? Có muốn mặc quần áo mới không? Muốn vậy thì đào nhiều một chút. Đào càng nhiều bánh bao thịt càng to. Cái kia cũng đào dễ giống như đầu gà gọi là hoàng tinh. Càng đáng tiền hơn em. Sao em biết? Thần tiên báo mộng cho em biết. Mẹ cũng vậy, bảo tôi đến gọi lão nhị làm việc. Nhà nó ở nơi hẻo lánh thế này thật xui xẻo. Nhị đệ. Đại ca, việc trong nhà đã làm xong hết rồi sao huynh lại đến đây? Cha bảo ta đến gọi đệ, đất trong nhà vẫn chưa cày xong. Đệ làm con trai, không thể trước mắt nhìn cha già vất vả được chứ. Cái cày trước đây của nhà ta đều là do đệ kéo cả đại ca. Chúng ta đã chia nhà rồi. Hơn nữa lương thực mùa thu nhà đệ cũng phải mau chóng gieo trồng chia nhà. Chia nhà rồi thì đệ không phải là con của Trần nữa à? Trần Quý Sơn canh cứng rồi. Dám bất hiếu rồi hả? Đây chính là cái gọi là tình thân. Chẳng qua chỉ là sự bóc lột không ngừng cha. Lần này cha không thể yếu đuối nữa. Bác cả, bệnh của cha con vừa mới không kéo nổi cái đâu hay là... Bác nói với bà nội một tiếng, bảo bà trả lại 20 chi bạc nợ chữa bệnh cho con. Cha con sẽ có sức ngay bác cả.
Mày cái thằng nhóc con này, người lớn nói chuyện có chỗ cho mày xen vào sao hay. Đại ca Tiểu Thạch nói không sai. Bây giờ để một đồng tiền cũng phải bẻ làm đôi để tiêu, thật sự không có thời gian rảnh. Trần Quý Sơn mày cứ đợi đấy cho tao. Tao xem cái danh tiếng này của mày có cần nữa hay không. Đại ca. Cha đừng để ý đến ông ta. Chúng ta có việc quan trọng cần hơn. Làm việc gì mà không bằng trồng trọt chứ. Không là đi đến huyện thành bán dược liệu kiếm nhiều tiền ta. Nhóc con ở đâu ra vậy? Đây là tiệm thuốc không phải nơi để chơi đùa. Cháu đến để bán dược liệu. Bán dược liệu. Bán dược liệu. Cháu có biết dược liệu trông như thế nào không? Mau về nhà đi đừng để cho mẹ cháu lo lắng. Đại ca Cao huynh xem là biết ngay. Nhưng thứ này đều là do cháu và cha mẹ cháu đào từ trên núi về. Cổ đại phu mau đến xem đi. Đây là địa hoàng tươi thượng hạng ồn ào cái gì? Giữa ban ngày ban mặt. Chưa từng thấy chuyện đời thật là. Con là dược liệu này từ đâu mà có cha mẹ con đâu. Đến rồi thời khắc quan trọng. Phải giả vờ giống một đứa trẻ nhà con ở dưới chân núi. Con bị bệnh uống thuốc. Thấy trong bạ thuốc có loại rễ vàng này. Nên nghĩ đào về xem có thể đổi chút kẹo ăn không. Tiểu Thạch đầu đừng nói bậy ha ha ha. Đứa trẻ này đúng là tiểu phúc tinh của nhà các người. Mà địa hoàng này đủ 5 tuổi. Tiện thuốc chúng tôi thu mua cho các người 17 văn một cân. Hoàng tinh này cho các người 15 văn một cân. Nếu các người còn có, cứ việc hái mang đến có bao nhiêu ta thu bấy nhiêu. 17 văn. Trời ơi! Bước đầu tiên thành công. Tiếp theo, chính là đẩy cho gia đình này hoàn toàn thoát khỏi nghèo khó. Nhưng mà phải giải quyết trước mối nguy tiềm ẩn kia. Cha mẹ chuyện chúng ta bán dược liệu kiếm được tiền. Tuyệt đối không được để bất kỳ ai biết, đặc biệt là bà nội và họ. Mẹ biết lặng lẽ phát tài. Không nói cho ai biết. Ôi chị dâu Hải phát tài rồi à, còn được ăn cả mì trắng rồi. Không giống chúng tôi vẫn còn ăn cả nước rau. Chẳng thấy chút dầu mỡ nào. Không có gì, tôi chỉ là đổi khẩu vị cho bọn trẻ thôi. Vừa từ trên núi xuống trong cùi giấu bảo bối gì thế? Cho thím ba xem một chút đi. Sao nào trong này chứa vàng chắc? Em dâu bà chúng tôi về trước đây mẹ chúng ta đi. Chị dâu cả. Ngọn gió nào đưa chị đến đây? Việc ngoài đồng làm xong rồi à chị dâu cả? Em nói chị nghe chuyện này. Vừa nãy em ở trong huyện chị đoán xem em thấy ai. Ai vậy thấy chị dâu 2 giờ trời à? Vừa mua mì trắng vừa gùi cả một gùi đồ từ tiệm thuốc đi ra. Cái gùi đó nặng trĩu. Chắc là có đồ tốt gì đó. Thật sao họ lấy đâu ra tiền vậy ai mà biết được. Chắc chắn là nhà anh Hai phát tài bất ngờ gì đó. Rồi chúng ta ăn ngon mặc đẹp. Chị nói xem mẹ có biết không? Thơm quá. Lại đây Tiểu Thạch đầu. Mẹ. Mẹ. Hay lắm cả nhà các người. Trốn ở đây ăn vụng trong mắt còn có người mẹ này không? Mẹ chúng con mẹ đây là gà rừng bọn trẻ bắt trên núi. Mẹ. Mau đến xem đi.
Trần Quý Sơn đứa con bất hiếu này, tha cho mấy đứa con gái lỗ vốn này ăn thịt, cũng không biết hiếu kính cha mẹ. Thiên lý ở đâu? Không còn thiên lý nữa rồi. Đừng như vậy mẹ đầu nhà con. Con muốn cho ai thì cho bà không quản được. Thằng nhóc con này mày nói cái gì đó? Cháu nói đây là nhà cháu. Đồ nhà cháu không liên quan đến bà Tiểu Thạch Đầu được. Trần Quý Sơn mày nghe đi. Đây chính là đứa con ngoan mày nổi dậy đấy, không coi trưởng bối ra gì, đại nghịch bất đạo. Hôm nay mày không cho tao một lời giải thích thì tao sẽ chết ở đây, tao không sống nổi nữa, mẹ đừng như vậy. Đừng kéo tôi mẹ ơi. Mẹ đừng tức giận hại thân. Thằng hai chính là bị thằng nhãi con này dạy hư. Có tiền rồi thì quên gốc đến, mẹ rồi cũng không nhận chuyện này, mà đồn ra ngoài thì mặt mũi nhà họ Trần biết để đâu. Mẹ đừng như vậy, Tiểu Thạch Đầu nó còn nhỏ. Nó không phải nhỏ, nó chính là hư. Bà thật sự đói sao, cháu thấy chưa chắc. Bà chính là không muốn thấy nhà cháu được ăn một miếng, chính là muốn đen chút đầu cuối cùng của nhà cháu. Cứ đi hết để cho cháu trai nhà cả nhà ba của bà ăn no. Uống đủ ta không có. Mày nói bậy, ta chỉ là đến đòi một chút lòng hiếu thảo. Lòng hiếu thảo? Anh trai vì chữa bệnh cho cháu, đã bán thân đến từ lầu làm tiểu, hay cha mẹ cháu thức khuya dậy sớm, lúc đó bà ở đâu? Cái gọi là lòng hiếu thảo của bà, chẳng qua chỉ là muốn cả nhà chúng cháu chết đói, để thanh toàn cho sự thiên vị của bà mà thôi. Đồ khốn nạn. Xem ta có xé nát miệng mày không mẹ? Sao mau chạy đi, bà nội muốn đánh chết chúng ta rồi. Đi. Cứu mạng giết người rồi. Bà nội ruột vì giành một miếng canh gà mà muốn đánh chết cháu ruột. Ông nội cứu mạng. Anh cả. Anh xem đi, chuyện tốt mà vợ anh làm đấy. Đứa bé mới lớn từng nào. Bệnh vừa mới khỏi. Vì một miếng ăn mà muốn đánh nó đến chết tôi. Tôi chỉ muốn dọa nó một chút thôi. Ai ra không phải là dọa đâu à, bà ấy đánh con. Bà ấy còn đẩy con ngã. Bà ấy nói con là đồ đòn may, đáng lẽ nên chết đuối dưới sông cha. Con rốt cuộc có phải con ruột của cha mẹ không? Tiểu Thạch Đầu có còn là cháu ruột của ông bà không? Muốn đánh muốn mắng thì cứ nhắm vào con. Nó còn nhỏ như vậy sao mọi người có thể ra tay được chứ? Con dập đầu lại mọi người, xin mọi người đấy. Kế Minh vì cứu em trai. Bây giờ người cũng không thấy đâu nữa. Ta chỉ có một đứa con trai này thôi. Nếu như các người thật sự không dung được gia đình chúng ta, thì hãy cho con làm con thừa. Tự đi cho chúng con một con đường sống đi. Được rồi. Bà già phá gia chi tử này. Ba mà con dám đến nhà lão nhị gây chuyện thì cút về nhà mẹ đẻ của bà đi. Trần đại thụ, ta không mất mặt nổi con người này. Tộc trưởng, hôm nay ông hãy làm chứng. Sau này ngoài tiền dưỡng lão, ngày lễ Tết ra không ai được phép đến nhà lão nhị đòi một đồng nào lấy một hạt gạo. Ai mà không nghe thì đều tách ra ở riêng cho ta. Con nói xem, dập đầu mạnh như vậy làm gì, có đau không cha, có đau không? Không sao, đều đáng giá cả, ha ha ha. Cha, sau này sẽ không còn ai dám tùy tiện bắt nạt chúng ta nữa. Đúng vậy. Để em xem em kìa, làm cha mẹ tức giận đến mức nào rồi. Em người một nhà có chuyện gì mà không nói ra được chứ? Cứ phải làm ầm ĩ đến mức khó coi như vậy sao đại ca? Lại đến đây làm gì? Anh à, thương lượng với em một chuyện, em xem cha đã lớn tuổi rồi. Lao dịch hàng Nam này, hay là các em dọn về đây đi. Chúng ta gộp lại thành một nhà như vậy thì Lao dịch hàng Nam này chẳng phải là
Vừa mới giải quyết xong một phiền phức, lại đến một người muốn chiếm hời, đúng là không có hồi kết. Nhị đệ, em nghĩ xem em dẫn theo vợ con cả một gia đình ở bên ngoài. Khó khăn biết bao, góp thành một nhà có cha mẹ và chúng ta giúp đỡ, cuộc sống này sẽ tốt hơn nhiều. Ai còn nữa, lúc em đi lao dịch cả gia đình em ăn gì như mà. Giấy tờ phân gia đã viết rồi. Cái đó thì có là gì, chỉ cần em gật đầu anh nói với cha mẹ một tiếng. Chuyện này chắc chắn thành đệ. Người một nhà làm gì có thủ qua đêm chứ. Dạ bác cả. Nợ nhà con vẫn chưa trả hết. Nếu góp thành một nhà vậy bác cả và chú ba có giúp chúng con trả nợ cùng không à? Dạ. Còn Ních nhà ngươi thì biết cái gì. Nợ bên ngoài nhà ngươi là chuyện của nhà ngươi ấy. Ô, vậy lao dịch là chuyện của mọi người. Trả nợ là chuyện của chúng con. Bác cả người một nhà này của bác phân chia thật rõ ràng. Trần Quý Sơn, em xem con trai của em kìa. Lanh mồm lanh miệng không có chút quy củ nào cả đại ca. Tiểu Thạch Đầu nói không sai. Chuyện lao dịch này, cha đã nói năm nay là anh và tam đệ đi anh nói xem. Nợ nần của gia đình em thật sự là không lo xuể. Được, tốt lắm. Cứ giữ lấy cái gia tài nghèo nàn của ngươi mà sống đi, sẽ có lúc các người hối hận. Chỉ ngươi mà cũng muốn đấu với ta. Cha chúng ta lên núi kiếm tiền đi được. Cha nghe nói trong núi lớn này có nhân sâm. Có thật không? Nếu đào được một cây, chúng ta sẽ phát tài rồi. Thằng nhóc con này người không lớn mà trí không nhỏ. Nhân sâm hoàng dã là cỏ thần tiên. Làm gì có chuyện dễ dàng gặp được như vậy. Tiểu Thạch Đầu. Tiểu Thạch Đầu ái chà, con sao rồi, lại đây mau đứng dậy. Bị thương ở đâu rồi, bị thương ở đâu rồi? Cha kia kia là cái gì? Đó là linh chi trong truyền thuyết. Cha đừng vội, bên kia hình như còn có một cái lớn hơn. Lại đây, cẩn thận một chút. Chậm thôi nhé. Con trai lần này chúng ta thật sự là tổ tiên phù hộ. Cha, chúng ta có phải bị lạc đường rồi không? Sao con không nhận ra đường này? Hình như... Đúng là vậy rồi. Không hay rồi. Đừng lên tiếng. Tiểu Thạch Đầu. Trời tối quá rồi. Hôm nay chúng ta không ra ngoài được rồi, không sao đâu cha. Đi theo con có thể đưa cha ra ngoài anh. Nhìn kia, đó là sao Bắc Đầu. Ngôi sao sáng nhất mà miệng gào hướng tới. Chính là sao Bắc Cực. Đi về phía ngôi sao sáng nhất đó, chúng ta sẽ ra ngoài được. Con trai sao con lại biết nhiều vậy? Thần tiên nói cho con đó đi thôi. Cổ đại phu ngài xem giúp đây là tôi và đứa trẻ lên núi đào được. Ngài xem có đáng tiền không? Cái này được hay không được ạ? Cổ đại phu sao không nói một lời nào vậy? Cổ đại phu, cây lớn này ít hơn 300 lượng không bán. Con nói bậy gì đó? Một con bò vàng lớn mới bao nhiêu tiền? Khúc gỗ này mà con dám đòi 300 lượng. Cổ đại phu, ngài đừng tức giận. Trẻ con nói không kiêng kỵ. Trẻ con không hiểu chuyện nói bừa thôi. Ngài đừng để trong lòng. Cái này ngài xem rồi cho giá là được. Trong 10 lượng 8 lượng không 3 5 lượng tiền công vất vả. Ngài xem.
Ây Tiểu Thạch Đầu, cái giá này của con ra giá thấp quá rồi. Như thế này, nhưng là linh chi 500 năm có thể chữa mạng của quý nhân. Hôm nay ta quyết định ta ra giá. Trăm lạng năm. Nam không không hề truy. Cha. Chuyện nhà chúng ta có, tiền tuyệt đối không được để lộ ra ngoài. Cha biết chuyện này cha còn hiểu hơn con. Tiểu Thạch Đầu từ sau khi bị mẹ đánh rơi xuống sông, dường như thật sự được thần tiên nhập thể vậy, thần kỳ quá. Cha mẹ Tiểu Thạch Đầu. Ca ca con về rồi. Con trai sao bây giờ con mới về, con đã đi đâu vậy? Cha. Về là tốt rồi. Cha con. Cha mẹ số bạc này. Mẹ. Cha mọi người đừng sợ. Sau này có chuyện gì người nhà chúng ta cùng nhau gánh vác. Đây là Tiểu Thạch Đầu dẫn con lên núi, nói là đào dược liệu gì đó, sau đó đào được linh chi ấy. Em trai con đúng là phúc tinh của nhà ta. Tiểu Thạch Đầu, mấy ngày đại ca không có ở đây trưởng thành rồi nhỉ? Đúng rồi mẹ, đây là số bạc con kiếm được khi làm việc. Vật ở bên ngoài không nhiều, nhưng đủ để chúng ta trả hết nợ trước đây. Con ơi, con ở bên ngoài vất vả rồi. Nhị đệ. Đệ nghe nói đệ phát tài rồi, đáng mừng nha đại ca. Tam đệ các huynh có chuyện gì, còn có thể có chuyện gì nữa? Đương nhiên là đến vay tiền rồi. Nhị ca huynh không thể thấy chết không cứu được. Con trai nhà ta sang năm phải đi thi khoa cử, nào là bút mực giấy nghiên thứ nào mà không cần tiền. Bây giờ đệ có tiền rồi làm chú bác, không thể trước mắt nhìn cháu ruột của mình vì không có tiền mà không được đi học, chứ còn có Tòng Văn nhà ta nữa, nó là muốn thi tú tài đó. Nếu nó thi đỗ, các người đều được thơm lấy các người. Các người đúng là quá đáng. Lúc trước Tiểu Thạch Tử bệnh sắp chết, tìm các người vay tiền các người cũng không ai quan tâm. Ây, chuyện đã qua rồi, chúng ta nói chuyện sau này nhị đệ. Nói đi, có cho vay không? Tiền của nhà chúng tôi một xu cũng không cho các người vay. Kế Minh. Ô, ở bên ngoài nửa năm về nhà đã dám cãi lại bác cả rồi. Chuyện của người lớn, có đến lượt mày nói sao mày? Lời ca ca tôi nói cũng là ý của tôi, muốn vay tiền không có. Muốn cướp tiền. Các người có thể thử xem. Lời ca ca tôi nói cũng là ý của tôi, muốn vay tiền. Không có muốn cướp tiền. Các người có thể thử xem. Ây thằng nhãi con. Có mấy đồng tiền thối là không nhận người thân nữa rồi. Đến bác cả mày cũng không coi ra gì. Theo ta thấy, tiền của nhà các người đều không phải tiền trong sạch. Tôi nói chuyện thế nào không cần các người dạy. Tôi bây giờ vẫn còn nhớ Tiểu Thạch Đầu lúc trước bệnh nằm trên giường sắp chết rồi. Các người một xu cũng không bỏ ra, hại chúng tôi phải ra ở riêng, muốn vay tiền. Đừng có mơ. Đây là chuyện gì vậy? Sao lại đông người thế này? Đây là đang làm gì vậy? Nhị đệ khổ mệnh của ta ơi, sao đệ lại lún sâu vào thế này? Mọi người không biết, nhị đệ của ta ở bên ngoài gây ra nợ phong lưu, nợ người ta 50 chi bạc. Trần Quý Sơn có thể làm ra chuyện này, ta đây làm đại ca không thể nhìn nó bị chặt tay được nên đã thay nó trả nợ.
Bây giờ nhà ta không có gì ăn rồi. Đến là để hỏi nó xin miếng cơm ăn như bọn họ. Bọn họ bây giờ không nhận nợ. Cái gì thật sao Trần Quý Sơn đại ca huynh? Huynh nói bậy, huynh ngậm máu phun người nói bậy. Vậy thứ trong lòng nó là gì? Không phải là bảo các người chuẩn bị đi trả nợ thì là gì? Thằng nhãi con làm gì? Ca ca tôi vì để chữa bệnh cho tôi. Vì để nhà chúng ta không tan nát đã bán mình. Đã bán mình cho tửu lầu. Đây là tiền ca ca tôi dùng mạng đổi lấy. Không phải ông muốn tiền sao đến đây? Hãy cầm lấy món tiền dính máu này đi. Thằng nhãi con mày nói bậy bạ gì đó còn có mày. Cho dù mày bán mình đó cũng là mày tự nguyện. Mày thì phải tự các người trả đúng vậy. Mọi người xem đi. Cả nhà này đứa lớn thì bán thân. Đứa nhỏ dám lấy tiền ném người lớn tuổi. Không có thiên lý nữa rồi. Đúng vậy, dù thế nào cũng không thể như vậy bà con ơi. Đừng bị bọn họ lừa. Hắn Trần Kế Minh ở bên ngoài gây chuyện. Mới phải bán thân trả nợ. Bây giờ lại đổ nước bẩn lên người chúng tôi. Không phải đâu. Ô, ta muốn xem bạn của Chu gia ta có thể gây ra chuyện gì. Đây là Chu thiếu gia của Mỹ Vị Lâu, Chu thiếu gia. Ngươi nói tiền của Kế Minh huynh là món nợ phải trả vì đã gây chuyện ta. Ta nói cho ngươi biết, số tiền này của nó là tiền công ta ứng trước cho nó. Ta mời nó đến Mỹ Vị Lâu làm kế toán là vì Châu gia ta coi trọng nó. Ngươi là cái thá gì? Dám ở đây vu khống nó đây là vu oan giá họa. Oan hùng người tốt người một nhà mà làm gì vậy? Đứng lại. Chuyện hôm nay chưa xong đâu. Các người nợ nhà ta sẽ từng món một đòi lại. Tiểu xúc sinh lời so đo với ngươi đi. Châu công tử hôm nay thật sự cảm ơn cậu nhiều. Nếu không có cậu cả nhà, chúng tôi có bao nhiêu cái miệng cũng không nói rõ được. Không có gì. Kế Minh huynh, hôm nay ta chỉ là tiện đường ghé qua thăm huynh. Không ngờ còn được xem một vở kịch hay. Đúng rồi, trong tiệm của ta còn nhiều việc. Nên về huyện thành trước đây. Châu huynh, đại ân không cần nói lời cảm tạ. Đệ đệ này của huynh không phải người tầm thường đâu. Cố gắng làm tốt nhé. Sau này có chuyện gì cứ đến thằng Mỹ Vị Lâu tìm ta được. Vậy ta đi trước đây, ngài đi thong thả nhé. Đến lúc thực hiện kế hoạch tiếp theo rồi. Tiểu thạch thứ này thật sự có giá trị sao? Con tưởng muội bảo cha hái về để chơi thôi chứ. Đương nhiên đây chính là bảo bối có thể đẻ ra trứng vàng ta. Tiểu thạch. Nhưng thứ này là từ những cái kén dại đó mà ra sao? Ấm hơn tơ liễu nhiều đâu, chỉ là ấm. Thứ này gọi là tơ tằm. Có thể làm thành áo đông chăn ấm ở trong thành. Một chiếc có thể bán được mấy lạng bạc đấy. Mấy lạng bạc thật sao? Nhưng mà chúng ta mới thu được ít kén như vậy. Làm được mấy chiếc chứ ai nói chúng ta chỉ có từng này. Cam muội nói cho huynh một bí mật gì cơ. Có thể khiến cả cây sồi trên núi Thanh Vân đều có thể nuôi tằm vàng cho chúng ta. Chính là những cái cây hôm đó muội bảo huynh hái. Đây chỉ là bước đầu tiên. Đợi chúng ta có tiền rồi sẽ xây nhà gạch xanh ngói lớn. Mua đất của riêng mình. Đến lúc đó cả nhà chúng ta đều có thể sống vẻ vang ta. Nhà Quý Sơn ơi! Nhà Quý Sơn ơi, ra nhìn chị hồng hào rạng rỡ thế này. Cuộc sống này ngày càng tốt hơn rồi nhỉ? Làm gì có, đây đều là nhờ phúc của bọn trẻ, tôi nghe nói rồi. Thằng bé Kế Minh nhà chị thông minh.
Nhà chị sắp phát lên rồi đấy. Sau này, chị đừng quên những người hàng xóm nghèo chúng tôi nhé. Đâu có đâu có. Đây không phải là chị cả của Quý Xuân sao? Cả đến trấn trên rồi. Dễ dàng gì mà về cái nơi nghèo khó này của chúng tôi. Chị cả sao chị lại đến đây? Em dâu hai nhà em sao vẫn nghèo kiết xác thế này? Làm mấy thứ linh tinh này để làm gì? Đây là tiểu thạch nghịch chơi thôi. Chị cả vào nhà ngồi đi uống chút nước nóng. Nước thì chị không uống đâu. Hôm nay chị đến đây là vì nhà chị không có gì ăn. Nghe nói nhà em năm ngoái được mùa, cho vay trước 100 cân lương thực, đợi sang năm chị dư giả rồi sẽ trả lại cho em. Chị cả, không giấu gì chị nhà em gần đây mới vừa đỡ hơn một chút. Thật sự không có dư. Không có dư chị nghe người ta nói hết rồi nhà các người. Nào là bán linh chi, nào là bán dược liệu phát tài lớn rồi. Sao nào, có tiền rồi đến cả người chị ruột này cũng không nhận nữa. Không phải. Mẹ chồng chị nó rồi về nhà mẹ đẻ. Vay lương thực là chuyện thường tình. Hôm nay lương thực nếu em không cho vay, chính là ép chúng mấy mẹ con chết đói. Chính là bất hiếu. Sao nào không nói gì nữa à, không có lương thực. Có tiền cũng được. Thằng con trai của anh làm việc trong tiệm ở huyện. Một tháng tiền lương không ít đâu nhỉ, cho chị vay mấy lạng tiêu vặt bác cả. Nhà cháu làm gì có bạc. Tiền anh trai kiếm được đều phải trả nợ cả. Mày là cái con nhóc mày biết cái gì? Em dâu hôm nay chị nói thẳng ở đây. Lương thực này em cho vay cũng phải cho. Không cho vay cũng phải cho. Chị cả. Sao chị lại đến đây? Ôi trời em hai ơi em phải làm chủ cho chị. Vợ của em nó muốn đuổi chị đi. Nó nói các người đã ra ở riêng rồi, không nhận người chị này của em nữa. Cô ấy là vợ của tôi, đây là nhà của cô ấy. Cô ấy đương nhiên có thể đuổi chị đi. Được lắm Trần Quý Sơn. Vì một người ngoài, đến cả chị ruột của mình cũng không nhận chị cả. Từ nhỏ đến lớn chị đã bao giờ coi tôi là em ruột chưa? Năm đó cha kiếm được một tấm da làm áo đông cho tôi. Chị quay tay đã đưa cho anh cả. Còn khiến tôi bị đánh một trận. Nhịn đói 2 ngày chị quên rồi sao? Chuyện từ năm nào rồi cậu nhớ làm gì là con bảo cha nhớ đấy. Cha con nói rồi vì đã ra ở riêng. Nơi này không phải là nhà mẹ đẻ chính thức của bác nữa. Cửa đằng kia mời về cho. Được làm cái thằng nhóc hồi sữa chưa mọc đủ lông. Các người cứ đợi đấy cho tôi đi tìm cha mẹ làm chủ cho tôi đây. Không phải chị cả cha cứ để nó đi đi dù sao thì. Nó cũng đâu có coi chúng ta là người một nhà. Đừng như hai gì nữa. Đi tìm một mảnh đất trống trong nhà đợi tơ tầm bán hết. Chúng ta sẽ lên kế hoạch xây nhà mới ta. Chuyện nhà mới không vội. Bây giờ chúng ta cứ đọc sách trước đã ta. Đúng vậy tiểu thạch đầu thông minh như vậy. Không đi học hành thi cử công danh. Cứ ru rú trong làng thì ra làm sao chứ. Học hành thi cử công danh tuy có thể mang lại danh lợi. Nhưng hiện tại, vẫn là nên cải thiện tình hình trong nhà rồi hãng tính. Đừng do dự nữa. Chuyện này mẹ đã bàn với cha con lâu rồi. Trong nhà con là thông minh nhất. Cộng thêm bây giờ nhà cũng có chút tiền dư. Con cứ đi học đi vậy. Vậy được thôi ạ. Trần Cảnh Minh, vào đi anh cả con năm đó muốn đi học mà không được. Con phải thay nó học cho tốt vào. Thầy cứ yên tâm học trò nhất định không phụ sự kỳ vọng. Đi thôi. Tổng Văn con sao vậy ai chọc con không vui à? Mẹ, hôm nay con ở trước cửa Bách Thảo Đường đã nhìn thấy chú hai. Thấy thì thấy thôi bệnh thì bệnh.
Bây giờ nhắc đến nó là thấy phiền, còn thật sự cho mình là hay lắm. Chú ấy không phải đi khám bệnh. Chú ấy gùi một cái gùi lớn lén lén lút lút đi ra từ cửa sau. Con nghi ngờ, chú ấy vẫn đang lén lút bán thứ mà chúng ta không biết. Lẽ nào họ phát tài không phải nhờ linh chi mà còn có cách khác? Cha không phải cha nói nhà họ có tầm dại gì đó sao? Con thấy không đơn giản như vậy. Chúng ta phải nghĩ cách. Cái con đường tài lộc của nhà họ phải chặt đứt nó. Chân tơ tằm này thật ấm. Ấm hơn nhiều so với bông lau bông liễu. Mẹ đợi sau này chúng ta nuôi nhiều tằm. Chúng ta không chỉ làm chăn, chúng ta còn làm vải. Đến lúc đó cả nhà chúng ta đều mặc lụa. Có gì đó không ổn, đừng lên tiếng. Mẹ là... Lẽ nào sắp có tuyết rơi rồi? Trên núi không có gì ăn, bầy sói sắp xuống núi rồi. Nhà chúng ta gần núi, sau nhất sẽ là mục tiêu đầu tiên. Không được, phải nghĩ cách trước. Tiểu Thạch Đầu, con lấy mấy cây tre và dây thừng này làm gì vậy? Con đang làm bẫy bắt sói bay. Tiểu Thạch Đầu, em xem như vậy có đủ chắc không? Cái này thật sự bắt được sói sao? Yên tâm đi anh. Cái này gọi là nguyên lý đòn bẩy, chúng vừa vào sẽ rơi xuống. Đảm bảo chúng có đi không có về. Chúng vào rồi sao? Đừng sợ, có cha ở đây. Thành công rồi. Sao vậy, bẫy của chúng ta bắt được một con rồi thật sao? Đừng động đậy. Cha! Ta! Tiểu Thạch Đầu! Súc sinh! Nhà Quý Sơn cố lên! Chúng tôi đến rồi, đánh chết lũ súc sinh này. Đánh chết chúng! Nguy hiểm quá! May mà Cảnh Minh thông minh. Nếu không hôm nay chúng ta, Tiểu Thạch Đầu, con đã cứu cả nhà chúng ta. Cha anh! Là loài thù dai. Hôm nay chúng ta đã giết đồng bọn của chúng, làm con đầu đàn bị thương. Chúng sẽ còn quay lại ta. Vậy phải làm sao? Không được. Không thể đợi thêm nữa. Chúng ta phải lập tức thu dọn đồ đạc, mua cửa hàng đến huyện thành ta. Trần đại công tử, tôi đã dẫn ngài đi 6 vòng rồi. Ngài xem chỗ này, căn nhà này tốt biết bao. Mặt tiền còn có 2 gian hàng lớn. Phía sau còn có một cái sân nhỏ có giếng nước có thể ở được. Quan trọng là chỉ cần 60 EQ. Có đốt đèn lồng cũng không tìm được căn nhà tốt như vậy đâu. Vị trí cửa hàng NDT không chỉ là giá hơi cao một chút. Anh mặc cả với ông ta đi, cứ nói. Chúng ta nhiều nhất trả 50 lam EQ. Nhà làng, chúng ta cũng là người quen cũ rồi, một giá thôi, 50 lam EQ. Được chúng ta sẽ ký tên điển. Không được thì tôi đi xem nhà khác được. Ây ra, tôi thấy 2 vị công tử cũng là người sở khoái. Dù sao chúng ta cũng là người quen cũ, vậy 50 lam EQ thành sao? Sảng khoái như vậy là trả giá hớ rồi ấy ra.
Cậu ta là sao vậy? Ây da, Trần tiểu công tử thật có mắt nhìn. Cậu nhóc này tên là Hàn Mộng Chu nhà gặp tai ương, tự nguyện bán thân chôn cha. Bản lĩnh khác thì không có, chỉ được cái thật thà, ăn khỏe làm việc lại càng giỏi ấy công tử à. Không phải các vị đã mua cửa hàng của tôi sao? Vừa hay ngài cũng thiếu một người để sai vặt làm việc, không phải sao? Ngẩng đầu lên. Công tử, chính là cậu ta. Ánh mắt trong sạch có khí phách, là một người có tố chất tốt. Cả cửa hàng đó cộng thêm cậu ta tổng cộng bao nhiêu tiền? Ê Su công tử là một người đại thiện. Tôi cũng không dám đòi ngài nhiều. Ngài cứ cho 60 chi đi, cậu nhóc này sẽ là của ngài. Nhà lang. Đây là tiền cọc. Đến lúc ký tên điểm chỉ xong, tôi sẽ đưa cho ông nửa còn lại được được. Đây là khế đất, ngài cầm lấy. Tổng võ. Con trai của ta là ai đã đánh con da nông nỗi này? Mau lại đây ngồi xuống. Cha có phải là người làm ở tù lầu không? Bọn chúng làm phản rồi. Cha dẫn con đi tìm chúng tính sổ, cha đừng đi nữa. Quản lý sổ sách của tù lầu ông ấy không cho con làm nữa. Tại sao vậy, không phải con đang làm rất tốt sao con? Con không cẩn thận lấy một ít tiền bán rau. Đồ vô dụng. Vì mấy đồng bạc lẻ mà làm mất một công việc tốt như vậy. Con để cái mặt giả này của ta biết giấu vào đâu? Con trai của ta không sao chứ? Nhà chú hai bây giờ có tiền rồi hôm nay. Người trong làng nhìn thấy họ đi mua cửa tiệm. Bảo chú hai con ở trong tiệm sắp xếp cho con một công việc. Con là đói lắm rồi phải không, mau ăn đi. Đến nhà chúng ta rồi thì không phải là người hầu, là người nhà. Cậu bé này tên là Hàn Mộng Chu, trong nhà gặp tai ương, tự nguyện bán thân chôn cất cha. Chỉ cần cậu chịu khó làm việc, chúng ta sẽ không bạc đãi cậu đâu. Đứng dậy đi, sau này cậu cứ đi theo ta. Ai ra không ngờ, cả đời này của ta lại có thể có một cửa tiệm của riêng mình. Tiểu Thạch Đầu đều nhờ có con. Gia đình chúng ta ngày một tốt lên rồi. Cha mẹ sau này, cửa hàng tạp hóa này của chúng ta sẽ được gọi là Trần Thị Tạp hóa phố. Đến lúc đó hoa quả khô chúng ta thu mua từ trong núi về, những món đồ kỳ lạ con mang từ bên ngoài về đều sẽ bán ở đây được. Còn có tơ sổ của chúng ta làm thành chăn ấm, chắc chắn sẽ bán rất chạy. Sau này đây chính là nhà của chúng ta được. Kế mi nhà. Cháu xem này, cửa tiệm này thật là hoành tráng. Này cái đó bác cả muốn thương lượng với cháu một chuyện. Cháu để anh Van vó của cháu bác, cả cửa tiệm của chúng cháu nhỏ không chứa nổi Phật lớn. Bác cả chuyện của anh họ con đã lan truyền khắp nơi rồi ấy. Những chuyện đó đều là hiểu lầm, đều là tin đồn nhảm. Tiểu Thạch Đầu, không phải con nói muốn nuôi tằm, sao ta thấy sân sau này rất được.
Đợi đến mùa xuân năm sau chúng ta sẽ ở đó nuôi ngài tằm. Thế nào? Con còn nghĩ ra một thứ mới. Dùng kén tằm sổ của chúng ta làm thành áo bông. Chắc chắn sẽ bán rất chạy áo bông. Được đó. Sau này áo bông của chúng ta sẽ được gọi là Thanh Vân Mini. Đến lúc đó chúng ta sẽ để mọi người đều biết. Đồ của nhà họ Trần chúng ta là tốt nhất. Thằng nhóc khá làm dám lừa tao phải không? Mày cứ đợi đấy cho tao. Bác à. Bác ạ, sau này bác đừng có ý đồ với chúng cháu nữa. Chúng cháu có tiền cũng sẽ không cho các người đâu bác ạ. Anh họ của cháu sắp đi phủ thành tham gia thi phủ rồi. Bây giờ cũng đang cần tiền gấp. Nhà các cháu bây giờ giàu có rồi, cho một ít thì có sao? Không có. Thằng nhóc thối. Không biết từ đâu kiếm được chút tiền. Đã coi thường người khác. Sớm muộn gì ta cũng sẽ khiến cả nhà các người hối hận. Bọn họ bây giờ giàu như vậy thì nên để vào làm trong tiệm. Bọn họ bây giờ đủ lông đủ cánh rồi, ta có cách nào chứ này bà? Cha cha. Bọn họ bây giờ càng huy hoàng. Chúng ta càng phải dẫm lên họ mà leo lên. Dẫm thế nào còn sắp đi phủ thành tham gia thi phủ rồi cha. Cha lại đến tìm chú hay mượn tiền một lần nữa đi. Lần này không phải là mượn, mà là bắt chú ấy đưa, cứ nói đây là bổn phận của chú ấy. Cha, nói rồi thằng nhóc thối tiểu thạch đầu đó. Không cho bọn chúng làm phản rồi. Cha, cha có từng nghĩ tại sao bọn họ luôn có thể tìm được những dược liệu quý giá như vậy? Ý của con là con nghe nói trong núi Thanh Vân của chúng ta có giấu một cuốn bách thảo tập của triều đại trước để lại. Ai có được nó sẽ giàu nhất một phương. Các người nói xem cuốn sách này có phải là đang ở trên người bọn họ không? Cũng không chắc. Nếu là thật thì không phải là chúng ta cầu xin họ nữa, mà là bắt họ đem tất cả mọi thứ, toàn bộ nhà ra cho chúng ta. Vân huynh, nghe nói huynh sắp đi phủ thành tham gia thi phủ. Chúc huynh mã đáo thành công ấy. Đâu có vẫn cần phải nỗ lực à. Ngược lại là Kế Minh Đường đệ tuổi còn trẻ đã thông minh hơn người. Sau này tiền đồ vô lượng. Đường huynh quá khen đệ chỉ mới vỡ lòng. Sao có thể so với Đường huynh học rộng tài cao. Nghe nói Đường đệ cũng có nghiên cứu về thảo dược. Không biết là tìm được cao kiến từ đâu vậy. Hắn đang thăm dò mình. Nghiên cứu gì chứ? Đệ chỉ là theo cha chạy lung tung trong núi, nhận bừa vài loại thôi. Vậy Đường đệ thật là kiến thức rộng rãi. Thằng nhóc đó miệng kín lắm, hỏi gì cũng không ra. Nhưng ta có thể chắc chắn, trên người nó chắc chắn có bí mật. Vậy còn đợi gì nữa, đến tận nhà cướp luôn đi. Mẹ, bây giờ cha đang bảo vệ bọn họ không tiện ra tay. Cứng không được, chúng ta dùng mềm. Bà nội bà không phải là bị bệnh rồi sao? Con hiểu rồi. Đây là mấy món mới mẹ con làm, chúng ta mau nếm thử đi. Lại đây Tiểu Thạch. Quý Sơn, con trai của ta, mau mở cửa. Mẹ sắp không xong rồi cha. Đừng đi đêm hôm khuya khoắt đột nhiên tìm đến đây. Chắc chắn không có chuyện gì tốt. Lại đến diễn kịch lần này lại muốn giở trò gì nữa Quý Sơn à? Mẹ biết sai rồi. Mẹ chỉ muốn trước khi chết được nhìn con một lần nữa Quý Sơn. Cha nó hay là cứ để bà ấy vào đi. Bà nội,
Nếu bà thật sự bị bệnh bây giờ con sẽ đi mời cổ đại phu. Nếu ông ấy nói bà không bệnh, vậy thì bà đang tự chủ ẻo mình đêm hôm khuya khoắt thế này. Không may mắn. Đi rồi đồ đáng yêu. Từng đứa một đều mọc xương phản phúc. Cứ đợi đấy cho ta, sẽ có lúc chúng mày khóc lóc quay về cầu xin ta. Đợi Tòng Văn thì đỗ tú tài. Xem ta làm sao lộ ra chúng mày. Sao anh lại như vậy? Dù sao đi nữa chúng ta cũng là người một nhà mà. Tiểu Thạch làm tốt lắm ca, họ sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Em sợ họ sẽ chó cùng rớt dậu. Đều là một lũ súc sinh, đúng là cứng đầu cứng cổ. Mềm không được cứng cũng không xong mẹ. Mẹ nói xem phải làm sao đây? Tống Nhi ngày mai phải đến Phủ Thành rồi. Đến giờ lộ phí vẫn còn thiếu một khoản lớn. Đúng vậy đó mẹ. Nếu họ đã không cho, chúng ta sẽ khiến họ không giữ được thứ gì cả. Tống Văn, con muốn làm gì mẹ? Mẹ không phải đã nói tầm nhà chú Hai Nồi rất tốt sao? Con nghe nói loài tầm này sợ nhất là khói lửa. Đúng đốt nhà tầm của họ để họ không còn đường lui. Để xem họ còn có gì mà đắc ý. Mẹ, chuyện này như vậy có được không? Lỡ như bị phát hiện thì sao? Yên tâm. Ta đã nghĩ kỹ rồi, chúng ta sẽ nhân lúc đêm tối gió lớn. Tiểu Thạch, em xem mấy con tầm này lớn tóc chưa này, đợi chúng kết kén. Chúng ta bán lấy tiền chúng ta có thể xây nhà mới rồi. Ca, sao em cứ luôn cảm thấy bọn họ sẽ không dễ dàng từ bỏ như vậy. Chậm một chút. Ây ra, vẫn là người có cách, đừng nói nhảm nữa. Mau châm lửa đốt nhà tắm của họ. Xem họ còn lận mình thế nào. Có chuyện gì vậy không hay rồi? Tiểu Thạch, dừng tay. Trần Tòng Văn, Trần Quý, các người muốn chết à? Người sao các người lại ở đây? Ai trong các người dám động đến nhà ta sẽ lấy mạng người đó. Các người muốn làm gì? Giết. Giết người là phạm pháp đó, đúng. Phạm pháp. Các người nửa đêm canh ba lấy thuốc độc đầu độc chó, lấy đuốc đốt nhà, vậy mà không gọi là phạm pháp sao? Đây chỉ là hiểu lầm thôi. Ta không phải là thấy nhà tòng của các ngươi tối mò thế này, sợ có trộm vào sao mê mương, nên qua đây xem giúp các người thôi, đúng. Chỉ là xem thôi, xem. Ta thấy các người là muốn xem nhà chúng ta bị đốt thành tro bụi thế nào thì có. Anh họ người đọc sách mà phạm pháp là tội nặng thêm một bậc. Anh nói xem, nếu tôi đưa các người đến chỗ tộc trưởng sẽ có kết cục như thế nào? Em họ, có gì từ từ nói, mọi người đều là người một nhà, ta câm miệng. Từ lúc các người muốn cả nhà chúng ta đã không còn là người một nhà nữa. Kế Minh Cảnh Minh nhà đều là chúng tôi sai rồi. Chúng tôi bị mỡ heo chè mắt. Các người tha cho chúng tôi lần này đi, chúng tôi không dám nữa đâu. Trần Quý hay Trần Tòng Văn, các ngươi còn gì để nói không? Đến nhà họ Trần phóng hỏa hành hung, mưu hại người cùng tộc. Trong mắt các ngươi còn có vương pháp hay không? Còn có liệt tổ liệt tông nhà họ Trần hay không? Tộc trưởng tha mạng. Con là bị mỡ heo chè mắt mà. Tộc trưởng, các vị thúc bá, gia đình chúng tự hỏi chưa từng làm chuyện gì có lỗi với nhà cũ, nhưng họ trước là vì tiền muốn trước mắt nhìn em trai con bị bức chết. Sau là vì lao dịch muốn ép cả nhà chúng con, bây giờ lại muốn phóng hỏa thiêu sống cả nhà chúng con. Người thân như vậy, gia đình chúng con không dám nhận người tộc trưởng hôm nay. Hoặc là xử trí họ theo tộc quy, đuổi khỏi thôn Trần gia.
hoặc là xin tộc trưởng làm chủ tách cha con ra khỏi gia tộc. Từ nay hai nhà chúng ta ân đoạn tuyệt. Không được, ta không đồng ý. Trần Quý Sơn là con trai ta, chết cũng là ma nhà họ Trần. Muốn tách ra không có cửa đâu. Đại thụ, ngươi nói sao? Kế Minh, Cảnh Minh, thật sự phải làm đến bước này sao ông nội? Không phải chúng cháu muốn làm tựa tình, là họ từng bước ép chúng cháu vào đường cùng. Hôm nay họ dám phóng hỏa, ngày mai họ sẽ dám hạ đầu cả nhà chúng tôi. Chỉ muốn sống sót. Cha đừng nghe họ nói bậy, con không có. Con chỉ muốn dọa họ một chút thôi. Đệ Kế Minh, đệ Cảnh Minh, các người ép buộc ông bà nội như vậy, không sợ người khác đâm sau lưng các người sao? Nói các người bất hiếu sao? Cảnh Minh, ngươi còn phải đi học nữa, mang tiếng xấu như vậy. Ngươi còn thi khoa cử thế nào được? Ta có thi đỗ hay không là bản lĩnh của ta, nhưng tội danh lưu hại người cùng tộc của các người là chuyện đã rành rành rồi. Tộc trưởng theo tộc quy phóng hỏa giết người sẽ bị tội gì? Nhẹ thì đánh 80 trượng, nặng thì trục xuất khỏi gia tộc. Ông nội Kế Minh, Cảnh Minh, không cần phải đến bước này chứ. Ông nội bây giờ có hai con đường. Hoặc là họ đi hoặc là chúng ta đi, ông chọn đi. Đại ca, sự việc đã đến nước này, huynh còn do dự gì nữa? Huynh xem nhà Quý Hà kia, lòng dạ đen tối hết rồi. Nếu còn giữ họ lại, sớm muộn cũng là tai họa. Hai đứa con nhà Quý Sơn là mầm non tốt biết bao. Đặc biệt là Tiểu Thạch Đầu, không thể để chúng phá hỏng được. Nhưng đó cũng là con trai ruột của ta, cháu trai ruột. Lòng bàn tay mu bàn tay, đều là thịt cả. Thịt ta thấy là thịt thối. Thịt không cắt bỏ đi sớm muộn cũng thối đến tận xương. Đại ca, huynh quên tam đệ của chúng ta rồi sao? Bính Nguyên mất như thế nào rồi? Nó không có con trai con gái. Hương hỏa cũng đã đứt. Bính Nguyên. Đúng. Bính Nguyên. Tộc trưởng tam đệ của tôi không có con nối dõi, hoặc không có người kế thừa. Hôm nay tôi muốn cho nó một đứa con trai. Lão đại, con có bằng lòng làm con thừa tự cho ông chú Bính Nguyên không? Không, cha con là con trưởng, không thể làm con thừa tự. Lão bà, con còn phải phụng dưỡng hai người đến cuối đời nữa. Quý Sơn, cha có lỗi với con. Không được, Trần Đại Thụ, ông điên rồi, tôi không đồng ý. Tiểu Thạch Đầu, cho cha con làm con cho ông chú Bính Nguyên của con từ nay tách khỏi chi của ta các con. Có bằng lòng không? Tất cả đều do ông nội sắp xếp. Tiểu Khả Ái, các người dám. Chỉ cần tôi không đồng ý, đừng hòng ai cướp con trai tôi đi. Hoàng thị, ngươi còn dám làm cản thì cút khỏi từ đường cho ta. Kế Minh nhà, nếu đã muốn cho làm con thừa tự thì phải báo cho biết người nhà, ông chủ Bính Nguyên của con chứ. Hôm nay ông nội con và ta đều ở đây. Chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Mẹ mau nghĩ cách đi. Nếu lão nhị bị cho làm con thừa tự, sau này túi tiền của chúng ta sẽ thật sự mất đi. Tôi không sống nữa. Tôi nuôi con để dưỡng già. Đến cuối đời ông lại đem con trai tôi cho người khác. Cuộc sống này tôi không sống nổi nữa được, trừ phi nhà các người đưa cho tôi 200 ý chi bạc, mua đức công ơn sinh thành dưỡng dục này, nếu không tôi chết cũng không đồng ý. Ta đến rồi, ở đây chờ chúng ta đây mà.
Bà nội, công ơn sinh thành dưỡng dục lớn hơn trời con thừa nhận, nhưng 200 chi chúng con không có. Nhiều nhất là 120 chi, coi như trả lại công ơn dưỡng dục của cha. Nếu bà đồng ý, chúng con sẽ lập giấy tờ ngay bây giờ, nếu không đồng ý. Cả nhà chúng con bây giờ cùng đến chỗ huyện Thái Gia phân xử. Xem là bà phóng hỏa giết tội lớn hơn, hay là chuyện con cái làm con thừa tự tội bất hiếu lớn hơn. Được. 120 chi vậy thì 120 chi, thiếu 1 đồng cũng không được. Khoan đã, người đã làm con thừa tự rồi. Kỳ không còn là con của cha nữa. 5 mẫu ruộng chia cho nhà các người, còn có căn nhà đó, nhà tranh rách nát đều phải trả lại. Không thể chiếm tài sản của nhà họ Trần chúng ta. Trần Quý Hằng, ngươi đừng có quá đáng. Sao nào, ta nói không đúng sao? Tốc trưởng ngài phân xử đi ai chuyện này. Chuyện này khiến tôi... Được. Ruộng và nhà chúng tôi trả. Đợi ngày mai chúng tôi thu hoạch xong hoa màu trên ruộng sẽ dọn đi ngay. Không được hoa màu trên ruộng. Cũng là của nhà chúng ta, nhà các người không được thu hoạch. Được. Lương thực ruộng nhà tất cả trả lại cho các người. Từ nay về sau không ai nợ ai. Tốt quá, cuối cùng cũng có một ngôi nhà của riêng mình rồi. Anh, sau này nơi đây sẽ là điểm khởi đầu mới của chúng ta, mê mương. Trần Quý Hà quên nói với ngươi. Năm ngoái hơn 100 mẫu đất hoang ngươi mua, là mua với thân phận con trai của cha, theo lý mà nói phải trả lại. Trần Quý Hằng, ngươi đừng có quá đáng. Đất hoang là ta dùng bạc của nhà mình mua, ai có thể chứng minh chứ? Năm ngoái ngươi đâu có nói ngươi có nhiều tiền như vậy. Là của cha, tiền con kiếm được đương nhiên là của cha rồi. Bác cả nói đúng, mảnh đất đó đúng là không phải cha con mua. Bởi vì bạc mua đất đó là do con vay. Con là một đứa nhóc, ai có thể cho con vay nhiều bạc ngõ hoa xa ở huyện thành. Hồ Ma Tử bác cả. Chắc bác không lạ gì đâu nhỉ. Hồ Ma Tử chính là tên côn đồ vô lại cho vay nặng lãi đó. Con đã vay 1 năm không chi, con đã ký khế ước 3 năm. Bây giờ khế ước đất vẫn còn trong tay hắn. À đúng rồi bác cả. Nếu bác muốn mảnh đất hoa nở, vậy thì số tiền đó bác trả thay con đi. Tiền lãi 1 năm này khoảng 50 chi. Bây giờ vừa qua mùa xuân, vậy tiền lãi khoảng 12 chi năm tiền bác à. Không biết số bạc này của bác đã chuẩn bị xong chưa? Không phải không, ta không cần nữa. Bác không cần cũng phải cần. Con đã nói trước với hắn thay huynh rồi. Ấy bác cả, bác đừng đi mà bác cả đại ca. Ngươi là Trần Quý hả? Nghe nói, ngươi muốn trả nợ thay cho thằng nhóc Trần Kế Minh đó. Con muốn cả mảnh đất hoang của nó. Hồ gia, tôi sai rồi, tôi không cần nữa, tôi không cần gì hết. Vậy không được. Trần Kế Minh đã nói cha nó đã được nhận làm con nuôi rồi. Ngươi ngay cả mảnh đất hoang nó vay tiền mua cũng tham. Số tiền này đương nhiên chuyển sang đầu ngươi rồi. Đưa tiền đây, 12 chi năm tiền, dám thiếu 1 xu, lão tử sẽ bẻ gãy tay ngươi. Lão gia tử, ông xem cho rõ đây. Giấy trắng mực đen, hoặc là đưa tiền, hoặc là mảnh đất hoang này sẽ thuộc về Hồ Ma Tử ta. Hồ gia, sao ngài lại ở đây? Bác cả của con đã đồng ý trả tiền thay cho huynh con rồi. Chứ còn gì nữa, bác cả của ngươi đã nói ông ta có rất nhiều tiền, không thiếu chút này. Tôi không có, tôi không nói Cảnh Minh, cháu đừng hại bác. Bác cả, sao bác có thể nuốt lời được chứ trước mặt Hồ gia? Ngài ấy sẽ tức giận đó. Tộc trưởng cha, con không dám nữa. Con sai rồi, đất hoang con cũng không dám nữa, ngài tha mạng. Hồ gia, ngài xem đây đều là hiểu lầm.
Trần Kế Minh đã nói nợ đã chuyển hết cho bác cả của nó rồi. Đừng nói nhảm nữa, hoặc là đưa tiền hoặc là giao đất. Tộc trưởng Gia, nếu bác cả đã kiên quyết không cần đất nữa, hay là chúng ta để bác ấy viết giấy cam kết đi. Để sau này Hồ ra đi rồi bác ấy lại nuốt lời, lại đến gây phiền phức cho nhà chúng ta. Đúng rồi. Viết giấy cam kết lại đây, mang giấy bút mực Nhiên ra đây. Hai Trần Quý Hà qua đây điểm chỉ ký tên. Trần Tiểu ca, chuyện đã xong rồi, Hồ Mỗ xin cáo từ chúng ta đi. Từ nay về sau hai nhà chúng ta không còn liên quan gì nữa. Bây giờ chúng ta đã hoàn toàn cắt đứt với nhà, chúng ta cũng có thể thoải mái làm việc, chúng ta nuôi tầm là gốc rễ, nhưng con thấy bây giờ chúng ta phải mở rộng quy mô. Con định đến làng thu mua một lô hàng nồi nấm hương, hoa quả không mộc nhĩ. Có bao nhiêu thu mua bấy nhiêu, đến lúc đó phần dư sẽ mang đến tiệm trong thành bán. Huynh chỉ bán hàng nồi thôi thì chưa đủ, tơ tằm của chúng ta mới là báu vật. Con đã nghiên cứu rồi, có thể làm thành chăn ấm và áo đông trước, cứ gọi là thành Vân Noãn Y, chắc chắn sẽ bán chạy được. Đều nghe theo các con. Tiểu trưởng quỹ, hàng của cậu Mẫu Mã NDT không đâu có bao nhiêu tôi lấy hết. Trịnh lão bản, hàng này thì có nhiều vậy, phải xem ngài có thể ra giá bao nhiêu. Sảng khoái thế này cao hơn giá thị trường một thành. Sau này hàng của cậu tôi bao hết được. Ba con lối xóm mọi người có hàng núi dư có thể bán cho tôi. Giá cả tuyệt đối công bằng. Quý sơ nhà cậu bây giờ giỏi thật đấy. Dẫn dắt cả làng chúng ta cùng nhau kiếm tiền. Đúng vậy, cậu giỏi hơn anh cả của cậu nhiều. Dẫn chúng tôi cùng kiếm tiền. Ba con làng xóm cả mọi người cùng nhau kiếm tiền. Con trai. Con trai thì thế nào rồi, đỗ rồi hạng 25 cha. Đây không phải là chuyện tốt sao, tức giận cái gì chuyện tốt. Cha có biết tên tạp chủng Trần Cảnh Minh đó hắn cũng thi đỗ rồi. Hơn nữa hắn còn là trạng nguyên của huyện hạng nhất. Hắn còn muốn thi khoa cử. Hắn còn muốn đẻ đầu ta. Nằm mơ đi, ta sẽ không để hắn được như ý đâu. Tuyệt đối không. Đây không phải là Trần Giao muội muội sao? Đúng là người đẹp vì lụa, ngựa tốt vì yên, ăn mặc có đẹp đến đâu, cũng không chê được cái vẻ nghèo hèn đó. Đồ của nhà tôi là do ca ca và đệ đệ mua cho tôi. Không giống như có người chẳng có thứ gì cả. Chỉ còn lại cái miệng. Biết nói xấu sau lưng thôi, con tiện tỷ này mày đắc ý cái gì? Anh ta sắp đi thi đồng sinh đấy. Đợi anh ấy thi đỗ sẽ là quan sinh. Còn mày thì sao? Mày cả đời cũng chỉ là một con nhà đầu hoang, hầu hạ người khác. Ăn nói cho sạch sẽ vào. Còn dám nói bậy bạ nữa, ta sẽ thay bác cả dạy dỗ ngươi một trận. Lộ phí không đủ cũng không phải là cách, hay là con đi cầu xin chú hai của con không được. Con có chết đói cũng quyết không đi cầu xin họ. Cha quên lời con nói rồi sao, nhà họ nhất định có bí mật. Chỉ cần chúng ta có được bí mật này. Nhưng mà làm sao lấy được đây? Chỉ cần chúng ta làm gọn ghẽ, ai sẽ biết là chúng ta làm chứ? Đến lúc đó đồ đạc nhà họ chẳng phải đều là của chúng ta sao? Hạ trưởng quỹ, mấy miếng vải vụn này nhà ông có bán không? Cảnh Minh tiểu ca, cậu cần mấy miếng vải thừa này làm gì? May quần áo cũng không được, ta có việc lớn cần dùng. Ông cứ nói là có bán hay không đi.
Bán làm gì có chuyện buôn bán dân mà không làm chứ. Thiếu Đông gia, phố Na mới mở một tiệm tạp hóa. Kẹo mạch nha của Tống gia nương tử bị giành hết rồi, chúng ta không mua được hàng. Tiệm của ai mở vậy? Nghe nói là của Diêu gia. Nghe nói là Diêu gia tiểu thư mở sau này làm của hồi môn. Diêu gia vị hôn thê của Trần Tòng Văn trùng hợp vậy sao? Muội ca, chẳng phải chỉ là kẹo mạch nha thôi sao, có gì ghê gớm chứ? Muội cũng biết làm, chắc chắn làm ngon hơn nhà họ. Nhưng mà chuyện này cứ tạm gác lại đã. Chúng ta đến tiệm vải trước, sẽ có kế hoạch tốt hơn. Tiểu Thạch Đầu, cái này may cái gì mà hoa sói vậy? Ngươi đừng xem thường mấy miếng vải vụn này, đợi ta may nó xong. Một cái có thể bán được mấy trăm văn tiền. Cái này đẹp quá. Tiểu Thạch Đầu, cái này thật sự là con làm sao? Đương nhiên rồi mẹ. Con đường tài lộc của chúng ta lại đến rồi. Chỉ dựa vào cái này, chúng ta có thể khiến tiệm của Diêu gia hoàn toàn sụp đổ. Mọi người xem từ chỗ này rồi cắt như thế này. Sâu như vậy sẽ chắc chắn. Ai có thể ngờ được những miếng vải vụn không ai cần này lại có thể làm ra thứ tinh xảo như năm ấy. Đúng vậy, một ngày có thể kiếm được 10 mấy văn tiền, còn hơn cả đàn ông ra đồng làm việc. Đúng vậy, tất cả là nhờ có đứa trẻ Cảnh Minh này. Chỉ cần mọi người chăm chỉ làm việc, những ngày tháng sau này của chúng ta sẽ ngày càng tốt đẹp hơn. Giờ đây không phải là Diêu gia muội muội sao? Sao thế, tiệm nhà mình hết đồ rồi à? Chạy sang tiệm đối thủ mua hoa đạo à tiểu thư? Chúng tôi nói rồi, đồ của tiệm Diêu gia làm sao đẹp bằng của Trần gia được ngươi. Đồ ăn cây táo rau cây sung. Thế nào rồi, cháu ngoan của ta đỗ chưa? Không đỗ. Sao lại thế được, chẳng phải con nói rất chắc chắn sao? Đều là do Trần Cảnh Minh, đều là do hắn, cha hắn. Trần Quý Sơn. Đem chuyện hắn phát hiện ra báo lên cho huyện lệnh. Huyện lệnh lại báo lên trên. Được phủ đài đại nhân tán thưởng. Kỳ thi phủ lần này, Chu Kháo chính là người của phủ đài đại nhân. Bọn họ cố tình không cho ta đỗ. Trời ơi, cái đồ trời đánh thánh vật này. Bọn họ muốn cắt đứt tiền đồ của cháu ta mà. Cả nhà chú hai thật đáng chết. Cha bà họ bất nhân. Thì đừng trách con bất nghĩa. Thi phủ không cho con đỗ thi viện. Con cũng không để cho Trần Cảnh Minh đó yên ổn. Thứ mà con không có được, bọn họ cũng đừng hòng có được. Con trai không đỗ thì thôi, chúng ta về nhà trước đã. Về nhà. Con còn mặt mũi nào mà về nhà? Con nuốt không trôi cục tức này. Trần Cảnh Minh tên tạp chủng đó. Con đã hủy hoại tiền đồ, con sẽ hủy hoại cả nhà hắn. Con muốn làm gì? Đừng làm bậy đó. Cha, chuyện của người đọc sách không cần dùng đến dao súng. Không chỉ khiến họ phải nôn ra hết những gì đã ăn, mà còn phải khiến họ thân bại danh liệt. Bà nội mẹ hai người phải làm chủ cho cha đó. Cái gì cha? Cha con đâu? Cha vì chú hai bị người ta giữ lại ở ký viện trong phủ thành rồi cái gì? Con đến phủ thành mới biết. Chú hai ở bên ngoài nợ nần trăng hoan, nợ người ta 50 chi bạc. Người ta đến tận nhà đòi nợ cha vì giúp chú hai.
đã tự mình gánh món nợ này. Bây giờ người ta không thả người nói là không thấy bạc. Trần Quý Sơn cái đồ trời đánh thánh vật này. Bản thân nó không biết xấu hổ, còn muốn liên lụy đến anh trai nó sao? Đi đi. Bây giờ ta đi tìm nó tính sổ đi. Mẹ. Con có lỗi với mẹ. Con có lỗi với mẹ, con suýt nữa không về được rồi. Con bị sao vậy con trai? Cô làm gì vậy? Bọn trẻ vẫn còn ở đây mà. Ôi trời đất ơi! Ta đã tạo nghiệp gì thế này? Con trai lớn của ta vì trả nợ Trăng Hoa cho con trai út, bị người ta đánh gãy cả chân rồi. Trần Quý Sơn đồ không có lương tâm. Hôm nay mày phải cho anh trai mày một lời giải thích mẹ. Mẹ nói gì vậy? Nợ Trăng Hoa gì chứ con có lúc nào chú hai. Con đã tận mắt thấy chú đi ra từ trong sân đó ta. Đến để vu oan giá họa đây mà. Anh nói cha tôi nợ nần Trăng Hoa. Nhân chứng vật chứng đều có cả. Mọi người mau đến xem đi. Anh họ tôi nói cha tôi là người thật thà như vậy, lại đi nuôi đàn bà bên ngoài. Mọi người mau đến xem đi. Anh họ tôi nói cha tôi là người thật thà như vậy, lại đi nuôi đàn bà bên ngoài. Hai tiểu thạch đầu. Ta đây. Tiểu thạch đầu là muốn làm lớn chuyện trùng hợp thật. Ta chính là muốn làm lớn chuyện. Ngược lại khiến ta bớt lo rồi. Các vị chú bác thím gì. Không phải chúng tôi cứ muốn đến tận nhà làm loạn. Thật sự là gia môn bất hạnh mà. Hai thúc của con làm ra chuyện bại hoại gia phong như vậy. Còn bắt cha con trả nợ thay chú ấy. Trời ơi, tôi không còn mặt mũi nào sống nữa. Sao ta lại sinh ra ngươi? Đứa con trai không biết xấu hổ mẹ con không có. Con thật sự không có mà. Ái cha ôi Trần nhị ca. Sao huynh còn không nhận nợ chứ? Huynh xem đi vật tín mà huynh tặng cho muội này. Vật tín cũng có. Không nhìn ra nhà Trần Quế Sơn thật thà như vậy, cô là ai? Tôi hoàn toàn không quen biết cô đừng nói bậy bạ. Sao huynh dám làm mà không dám nhận chứ? Huynh có phải đàn ông không, huynh tối nào cũng đến chỗ muội. Còn nói muốn mua quần áo mới cho muội. Bây giờ huynh lại trở mặt không nhận người quen à? Thím đừng sợ. Chỉ cần có chúng cháu ở đây, nhất định sẽ đòi lại công bằng cho thím. Nhị thúc, nhân chứng vật chứng đều có đủ chú còn gì để nói không? Đợi đã, những gì thím nói hình như có chút không đúng. Thím ngươi có ý gì, ngươi muốn tìm cớ cho cha ngươi à thím? Cháu có thể hỏi thím một chuyện không? Nhóc trẻ con nít. Hỏi cái gì mà hỏi? Thím nói cha cháu tối nào cũng đến tìm thím. Nhưng cha cháu buổi tối không bao giờ ra khỏi nhà. Các vị dân làng đều biết vậy, chú ấy tìm thím bằng cách nào? Đúng vậy, Quế Sơn buổi tối không bao giờ ra khỏi nhà. Đúng là nó có thói quen này từ nhỏ đến lớn. Chỉ cần trời tối là ở trong nhà nhát gan lắm. Tôi là huynh ấy lén lút tìm tôi thím. Thím nói cha cháu hứa sẽ mua quần áo mới cho thím. Nhưng ngay cả tiền chữa bệnh cho cháu cũng là do anh trai cháu bán thân vào tử lộ đổi lấy. Chú ấy lấy tiền từ đâu ra cho thím chứ? Bán thân không biết sao? Nhà họ đó trước đây cơm còn không có mà ăn. Tiểu thạch đầu còn thường xuyên bị bệnh. Nó còn thường đến chỗ tôi mua thảo dược núi nữa. Trẻ con ngươi thì biết gì? Ngươi lờ nói chuyện, trẻ con đừng xen vào chiếc khăn tay này cháu nhớ. Đây là do anh họ cháu mấy hôm trước mua ở trên trấn. Còn khoe với chúng cháu nói là muốn tặng cho người trong lòng. Sao lại chạy vào tay thím rồi? Anh họ mua à, thì ra là anh ta ô. Cháu biết rồi. Thì ra không phải là nợ phong lưu của cha cháu,
mà là nợ phong lưu của anh họ cháu. Thì ra là vậy à, thằng nhóc thối người nói bậy. Thằng nhóc thối người nói bậy. Anh họ căng thẳng như vậy làm gì? Em chỉ là trẻ con không biết gì nói bừa thôi không lẽ? Thật sự bị em đoán trúng rồi chứ, bây giờ tôi mới hiểu. Nhìn cả nhà này xem thì ra đúng là thật biết bịa chuyện. Lúc nãy tôi còn tin rồi. Ngươi nói bậy bạ gì đó. Sao con có thể nói anh họ con như vậy? Con còn là người không? Con làm sao cả nhà các người đúng là súc sinh. Nếu tôi nhớ không lầm chúng ta đã phân ra rồi. Nói một cách nghiêm túc. Chúng ta không còn là người một nhà nữa. Quế Sơn, đây là con trai mà người dạy dỗ đó à, không lớn không nhỏ. Chuyện này không có 100 lượng bạc thì không xong đâu. Nói nhiều như vậy chẳng phải là muốn tiền sao? Muốn tiền không có muốn mạng thì có một. Anh đừng kích động, nếu không sẽ thật sự trúng kế của họ đó. Bớt nói nhảm đi, mau đưa tiền đây, không thể để chúng. Tôi cùng nhà các người chịu khổ được. Mọi người phân xử đi, đúng vậy, đúng sao có thể như vậy? Đúng đó. Nói phải được thôi. Vậy thì đến quan phủ để quan lão ra phân xử. Chúng ta canh ngay không sợ chết đứng. Tiểu Thạch Đầu nói đúng đó. Để quan lão ra phân xử là được. Tiểu Thạch Đầu nói đúng. Đúng vậy, để nha môn phân xử là được. Tiểu Thạch Đầu gây thêm chuyện gì chứ? Mẹ cứ xem đi, đưa đến nha môn. Nếu người phụ nữ này không chịu nổi mà bán đứng ta còn làm sao thì đỗ công danh. Không, tôi không đi. Trời ơi! Không liên quan đến tôi. Là Trần Tổng Văn. Anh ta đã cho tôi 5 ban tiền bảo tôi đến diễn kịch. Nói chỉ cần lừa được bạc sẽ chia cho tôi một nửa. Một nửa đó thì ra là chuyện như vậy, thật là quá xấu xa. Đến diễn kịch nói bậy bạ. Thì ra là vu oan giá họa, anh họ tính toán hay lắm. Mọi người đừng nghe nó nói bậy. Ta hoàn toàn không quen biết cô ta là cha nó. Là cha nó có gian tình với cô ta, người câm miệng. Đây là 5 văn tiền anh ta đưa cho tôi. Bảo tôi phối hợp với anh ta diễn kịch làm lớn chuyện. Tôi không đến quan phủ. Ăn học mà như đổ sông đổ biển. Ngay cả chú ruột của mình cũng hãm hại như vậy. Thật là độc ác. Vì mấy văn tiền, thủ đoạn bẩn thỉu nào cũng dùng được, tiện nhân. Ngươi dám vu khống ta. Sao nào vu khống chú ruột của mình, dám làm không dám nhận phải không ngươi? Ngươi nói bậy Tòng Văn. Sao lại diễn kịch với loại tiện nhân này chứ? Lão Hoàng thị đủ rồi đó, người ta đã tự thừa nhận rồi. Đúng vậy, lòng bàn tay mu bàn tay đều là thịt. Làm mẹ như bà cũng thật là được rồi đó. Đi thôi, không thể chọc giận mọi người truyền đến tai phu tử được. Đúng vậy, để phu tử nghe thấy sẽ ảnh hưởng không tốt đến Tòng Văn. Cứ thế mà đi à? Không phải ngươi vì Quế Sơn mới bị người ta đánh sao? Tôi chỉ muốn tìm nhà Quế Sơn kiếm chút tiền, vết thương này là do tôi tự làm con. Ái cha. Tiểu Thạch Đầu, con nghe cho rõ, đây là Tòng Văn đại nhân không chấp kẻ tiểu nhân, không so đo với con ta. Chúng ta đi. Sao các người lại đi vậy, không phục thì đến nha môn đi. Mẹ sao lại có người mẹ như vậy chứ, thất bại quá, đi thôi. Tiểu Thạch Đầu, may mà có con, nếu không cha con đã không biết phải làm sao rồi mẹ. Người hiền bị người khác bắt nạt, con sẽ không để bất kỳ ai bắt nạt chúng ta. Chúng ta nhất định sẽ có cuộc sống tốt đẹp, nói đúng lắm. Tiểu Thạch Đầu ăn miếng thịt đi. Tiểu Thạch Đầu, ăn nhiều vào lần này may mà có con. Nếu không thì chúng ta cũng không thể cùng nhà đó cắt đứt hoàn toàn. Đúng vậy, ta chỉ là không hiểu nổi. Tại sao mẹ ta lúc nào cũng thiên vị như vậy? Không sao đâu cha, chúng ta đi con đường của mình. Sau này họ chỉ có thể đứng nhìn mà hối hận. Chỗ lúa mạch đó điều này mầm rồi. Có phải chỉ có thể cho gà ăn không? Mấy hôm trước trời mưa không để ý quên thu vào rồi. Mạch nha. Đây chẳng phải là nguyên liệu tốt nhất để làm kẹo mạch nha. Sao lại là một con đường phát tài?
Ai nói chỉ có thể cho gà ăn? Mẹ Giao Giao, hai người có muốn ăn loại kẹo ngọt hơn cả kẹo bán trong? Thạch đầu con lại nghĩ ra trò ma quỷ gì rồi? Đố mạch này mầm này con có thể làm thành kẹo sao? Mọi người cứ xem là được. Tiểu thạch đầu làm vậy thật sự được sao? Dùng sức vắt hết nước ra. Đổ hết vào. Một mùi cỏ xanh thật sự có thể biến thành kẹo sao, cứ chờ xem. Ngọt quá, mùi ngọt thật thơm. Nếm thử đi. Ngọt quá, còn ngọt hơn cả kẹo của người bán hàng rong. Tiểu thạch đầu con đúng là thần tiên. Thế này đã là gì? Con muốn cả nhà chúng ta phát triển toàn diện để làm giàu. Chỉ có nhiêu đây, Mạch Nha đã nảy mầm một ngày đã đổi được nhiều tiền như vậy. Tiểu thạch đầu con đúng là phúc tinh của nhà chúng ta. Đợi khi dành dụm đủ tiền, là có thể mua vải mới may quần áo cho cha mẹ rồi. Cha mẹ, chỉ dựa vào bán kẹo, chỉ có thể kiếm chút tiền tiêu vặt không đủ no bụng. Việc chúng ta cần làm là làm ăn kinh doanh, thật sự kiếm được nhiều tiền. Tiểu thạch đầu nói đúng. Hôm nay, cha đã đặc biệt đến tiệm vải hỏi chỉ một chút tơ tằm này. Chủ tiệm vải nói có thể bán được mấy 10 văn tiền. Nếu như chúng ta có thể làm thành một chiếc chăn đầy, chủ tiệm đã nói thì ít nhất cũng bán được 10 echi bạc 10. 10 echi. Hơn cả thu hoạch một năm trồng trọt của chúng ta. Nhà chúng ta không phải có. Nhà chúng ta không phải có chị của tiểu thạch đầu. Nhưng cái kén dại mà họ làm ra sao? Chỉ có chút tơ tằm đó đều không đủ làm một chiếc chăn. Nếu như chúng ta có thể tự nuôi tằm thì tốt rồi. Anh cha, ai nói nhà chúng ta không thể tự nuôi tằm? Con không chỉ biết làm sao để nuôi chúng tốt, mà còn biết làm sao để nuôi chúng vừa trắng vừa mập. Kết ra những cái kén to nhất tốt nhất. Cha anh, hai người xem đây chính là tằm vàng của nhà chúng ta. Chỉ mấy con sâu này có thể biến thành mấy 10 echi bạc. Tiểu thạch đầu, ý của con là anh dựa vào chúng để sinh sôi nảy nở anh. Anh quên rồi sao? Thần tiên báo mộng cho con biết. Con có cách khiến chúng trong vòng 1 tháng phát triển thành hàng ngàn hàng vạn con. Đến lúc đó chúng ta sẽ tự mình mở thêm một cửa tiệm, tên là Minh Minh. Minh thường phường ta nhưng hàng ngàn hàng vạn con tằm phải ăn hết lá của cả một ngọn núi. Chúng ta đi đâu kiếm nhiều lá dâu như vậy và lá sổi? Ai nói phải lên núi hái? Con muốn khiến mảnh đất hoang đó biến thành của riêng nhà chúng ta, rừng dâu và rừng sồi. Tiểu thạch đầu, mảnh đất này vừa cứng vừa không có độ phì nhiêu, thật sự có thể nuôi sống cây dâu non quý giá đó sao? Đừng để đến lúc đó tiền lại tiêu hết sạch, mà cây non lại chết hết. Đúng vậy tiểu thạch đầu. Ở đây ngay cả cỏ cũng không mọc tốt cha. Cây dâu phải đợi sang năm mới trồng. Nhưng mảnh đất này năm nay cũng không thể để không. Không để không mảnh đất này. Mảnh đất này còn có thể trồng hoa màu thì không trồng được. Nhưng có một thứ lại thích loại đất cát này. Khi mọc lên còn ngon hơn cả thịt. Còn đắt hơn cả vàng, còn đắt hơn cả vàng, toàn nói bậy. Làm gì có thứ đó. Anh không phải quen Châu công tử của Mỹ Vị lâu sao?
Anh đi tìm cậu ta cứ nói là em muốn một ít hạt dưa. Đặc biệt là loại vừa to vừa tròn. Gọi là dưa hấu. Có bao nhiêu lấy bấy nhiêu dưa hấu được anh đi xin ngay đây. Sống thật rồi. Còn ra nhiều của thế này. Thơm quá, tiểu thạch đầu ăn được chưa? Cha nếm thử đi thỏi vàng của nhà chúng ta. Thế nào? Ngọt ngọt thật đây, thật sự là do chúng ta trồng ra sao? Ngọt quá rồi đây, thật sự là do chúng ta trồng sao? Cái Minh, Cảnh Minh lão đệ rơi nhà các người sắp thành tinh rồi à? Mau nếm thử đi. Mê mơ. Dưa hấu tháng 6 ngọt như đá bảo. Cái Minh lão đệ, dưa của cậu nếu vận chuyển đến kinh thành thì đúng là giàu sang ngút trời đó. Trần bá, đây là tiền dư đợt đầu tiên tổng cộng 3 vạn 1.500 lượng. Theo như đã hẹn chúng ta trên 5 năm đây là một nửa. Ngài đếm đi. Ây! 1 vạn hơn 5.000 lượng, trời ơi. Cái này nhiều quá rồi. Chu đại ca, lần này may mà có huynh. Nếu không thì chúng ta cũng không bán được nhiều dưa như vậy ấy. Đôi bên cùng có lợi. Nhưng mà Trần tiểu huynh đệ, đúng là có tài biến đá thành vàng. Tiền chỉ là công cụ. Ta muốn để nhà chúng ta thực hiện bước nhảy vọt về giai cấp làm giàu ta. Này nghe nói gì chưa? Hôm qua xe ngựa lớn nhà họ Chu lại đến, kéo theo cả một dương bạc. Nghe nói là tiền hoa hồng cho nhà lão nhị. Một lũ sao chổi. Sao lại may mắn như vậy? Đúng vậy, nhà chúng ta đến cả lậu phí đi thi phủ cũng sắp không gom đủ. Mẹ thím ba đừng vội. Bọn họ bây giờ càng ngông cuồng. Sau này ngã càng đau càng thảm. Con trai con có cách gì phải không? Bọn họ gần đây ngông cuồng như vậy, cứ như sợ ta không biết họ phát tài lớn vậy. Hôm qua con đã nghe ngóng rồi. Nhà họ gần đây lại sắp mở tiệm mới. Tài không thể để lộ. Bọn họ đây là tự tìm đường chết. Cái Minh, Cảnh Minh nhiều tiền như vậy. Ta cứ cảm thấy trong lòng không yên đúng vậy. Sợ gọi trộm đến. Cho nên số tiền này không thể giữ lại. Chúng ta phải tiêu số tiền này đi càng nhanh càng tốt. Chúng ta phải mua đất mua cửa tiệm, làm cho việc kinh doanh của chúng ta lớn mạnh hơn. Các cái tiệm Minh Thường Phường mà đệ nói có thể mở. Rồi chúng ta dùng tơ tằm của mình, làm ra chăn ấm và quần áo tốt nhất. Đúng đúng. Chúng ta không chỉ mở, chúng ta phải mở ở vị trí tốt nhất trong huyện thành. Mời trưởng quỹ giỏi nhất. Đến lúc đó chúng ta phải để mọi người biết, nhà họ Trần chúng ta không phải là nhà họ tùy tiện để người khác bắt nạt như trước nữa đúng. Các vị phu nhân, các vị tiểu thư, mau đến xem chăn ấm thanh vân của chúng tôi. Vừa nhẹ vừa mềm đắp lên người như mây vậy. Chăn ấm nhà họ tốt thật. Sâu vào đúng là thoải mái thật. Ôi rồi, vừa nãy nói hay như rót mật vào tai. Ai mà không biết đây là làm từ kén tằm dại trên núi. Thứ đó vừa thô vừa cứng. Đắp lên người chắc đấm chết người mất. Mọi người đừng để bị lừa. Thật hay giả vậy ngươi? Ngươi đừng có nói bậy. Ta nói bậy à? Ngươi hỏi đại công tử nhà họ Trần xem hắn có dám nói không? Phải không? Thím ba khai trương đại cát. Thím nhất định phải đến đây phá rối sao? Ta phá rối à? Ta chỉ tốt bụng nhắc nhở mọi người đừng tiêu tiền oan uổng. Nhà họ Trần các người lòng dạ đen, chuyên lừa gạt bà con lối xóm người. Thím ba nói đúng đồ có tốt hay không? Không thể chỉ dựa vào lời nói, phải người dùng rồi mới biết. Huyện lệnh phu nhân có lời mời. Nghe nói Minh Thường Phường mới khai trương, đặc biệt lệnh cho nô tỳ đến đây để đặt mua 10 chiếc chăn ấm thanh vân cho phu nhân. 10 bộ quần áo ấm giao đến phủ.
Đây là tiền cọc. Phu nhân đã nói đồ của nhà họ Trần bà ấy tin được ôi chao. Đây là tiền cọc. Phu nhân đã nói đồ của nhà họ Trần bà ấy tin được. Trưởng quỹ loại mà huyện lệnh phu nhân muốn cho tôi 2 bộ. Không cho tôi 3 bộ tôi cũng muốn. Đừng giành từng người một nào. Xếp hàng đừng giành. Công nhận sờ vào thoải mái thật. Tiểu thạch đầu chúng ta cuối cùng cũng thành công rồi. Thành công đây mới chỉ là bắt đầu. Lão gia tiếp nói không sai chứ. Đồ của nhà họ Trần này đúng là bảo bối. Đâu chỉ là bảo bối. Tơ tằm thông thường thô rác không chịu nổi. Vậy mà họ lại có thể biến mục nát thành thần kỳ. Đằng sau chuyện này, chắc chắn có bí pháp độc môn. Đúng vậy. Nếu có cách để phổ biến nó phổ biến. Chuyện này liên quan đến huyện Thanh Vân, kế sinh nhai của vạn dân bá tánh, càng liên quan đến tiền đồ sự nghiệp của bản quan. Điềm lành như vậy phải báo lên triều đình. Người đâu? Ai là Trần Quý Sơn tôi? Tôi là... Quan gia có việc gì à, phụng mệnh huyện lệnh đại nhân? Chuyển người lập tức đến huyện nha, trả lời không được chậm trễ. Tôi không phạm tội quan gia. Chúng tôi đều là người bổn phận, có phải nhầm lẫn gì không ạ? Quan gia không biết lần này đến đây là vì chuyện gì ạ? Đến huyện nhà tự khắc sẽ biết. Đi theo ta. Quan gia. Dừng tay. Tôi đi với các người. Dừng tay. Tôi đi với các người. Ngươi là cái thằng nhóc vắt mũi chưa sạch. Đến huyện nhà làm linh vật à? Đại nhân cha tôi sức khỏe không tốt. Hơn nữa, kinh doanh trong nhà cũng không thể thiếu. Tôi là con trai trưởng trong nhà, hay là cứ để tôi thay ông ấy? Huyện lệnh đại nhân người được gọi tên là Trần Quý Sơn. Bớt nói nhảm đi theo ta. Tôi không thể đi được, thả ông ấy ra. Ngươi nói gì, ta nói thả cha ta ra. Ta đoán điều huyện lệnh đại nhân muốn biết. Chẳng qua là phương pháp nuôi tầm rồi. Phương pháp này là do ta dạy. Các người đưa cha ta đi, ông ấy hỏi gì cũng không biết. Chỉ làm lỡ thời gian của huyện lệnh đại nhân. Chọc giận huyện lệnh đại nhân đến lúc đó. Các người có gánh nổi không cái này? Phương pháp này thật sự là do người dạy. Ngươi xem bộ dạng khờ khạo của cha ta. Ông ấy có giống người biết bí pháp độc môn không? Nói có lý. Vậy thì ngươi đi theo ta một chuyến. Tiểu tử, ta nói cho ngươi biết trước mặt huyện lệnh dẫn đường đi. Được. Sao lại là một đứa trẻ con, nó thì biết cái gì? Ngươi là ai? Tại sao người đến không phải là Trần Quý Sơn thảo dân, Trần Cảnh Minh? Bái kiến huyện lệnh đại nhân, già phụ sức khỏe không tốt. Việc buôn bán trong nhà cũng không thể thiếu ông ấy. Điều mà huyện lệnh đại nhân muốn biết, phương pháp nuôi tầm rồi, đều do một tay thảo dân lo liệu. Nên thảo dân đến đây thay cha trả lời. Ồ. Lại là một đứa nhóc. Trần Cảnh Minh, bổn quan hỏi ngươi, cái phương pháp biến mục nát thành thần kỳ của nhà ngươi, phương pháp nuôi tầm, từ đâu mà có phải đã có được bí kíp cổ thư nào không? Còn không mau khai thật. Quả nhiên lại đang thăm dò ra thế của ta, bẩm đại nhân. Không có sách lạ nào cả, thảo dân chỉ là nằm một giấc mơ. Mơ vâng, trong mơ có một vị lão thần tiên giàu bạc. Ông ấy nói nhà họ Trần của ta gặp, đặc biệt ban cho ta tiên pháp này, bảo thảo dân dẫn dắt người nhà trồng dương ngọc, nuôi tầm vàng, mới có thể vượt qua khó khăn làm rạng danh gia tộc. Nói năng hồ đồ. Đại nhân, tiểu tử này mồm mép lanh lợi. Rõ ràng lại đang đùa giỡn chúng ta. Trần Cảnh Minh, ngươi có biết lừa gạt bổn quan là tội nặng không đại nhân?
Thảo Dân không dám lừa gạt. Nhưng nếu không phải thần tiên báo mộng, đại nhân giải thích thế nào? Tại sao nhà Thảo Dân tháng 6 đã có thể trồng được dưa hấu? Tại sao tầm dại bình thường vào tay Thảo Dân lại có thể nhả ra tơ vàng sợi bạc? Đại nhân là phụ mẫu qua nên biết điểm lành trời ban. Không phải sức người có thể làm được gia đình Thảo Dân, chẳng qua là được thần tiên chiếu cố, thay trời hành sự mà thôi. Nếu đại nhân không tin, cứ việc trị tội Thảo Dân tội khi quân. Nhưng nếu vì thế mà chọc giận vị đó lão thần tiên dầu bạc, lão nhân gia ông ấy thu hồi tiên pháp, cắt đất của huyện Thanh Vân ta, con đường tài lộc của bá tánh, trách nhiệm này không biết đại nhân có gánh nổi không? Ngươi lời này là thật sao? Ngươi, lời này là thật sao? Đại nhân Thảo Dân còn nhỏ sao dám nói đùa chuyện thần tiên? Thật tiên là có còn hơn không tin là không có. Đại nhân nó rõ ràng là Trần Cảnh Minh tuổi còn nhỏ mà cũng có mấy phần can đảm. Can đảm ta đây là đang cực cược. Ngài không dám lấy mũ ông, xa của mình và con đường tài lộc của bá tánh toàn huyện để cầu trên đời này, rốt cuộc có thần tiên hay không? Thôi được, nếu đã là thần tiên báo mộng phúc dáng điểm lành, bổn quan tự sẽ thuận theo thiên đạo. Ngươi cứ về trước đi, còn về phương pháp nuôi tầm này, đại nhân yên tâm, thần tiên đã nói pháp này là ban cho phúc lợi của bá tánh huyện Thanh Vân ta, đợi Thảo Dân về sẽ tự mình chỉnh lý thành sách dâng lên cho đại nhân. Do đại nhân phổ biến rộng rãi, tạo phúc cho một phương gia đình, Thảo Dân tuyệt không dám chiếm riêng ân huệ của thần tiên. Ô tô Trần Cảnh Minh, không ngờ tuổi còn nhỏ mà đã có giác ngộ như vậy, thật là hiếm có. Nghe thấy chưa? Đây là đại hạnh của huyện Thanh Vân ta. Đại nhân anh Minh hồng phúc tề thiên, đứa trẻ ngoan. Ngươi vừa giải đáp thắc mắc cho bổn quan, lại là công lớn cho huyện Thanh Vân. Ngươi yên tâm, bổn quan nhất định sẽ tấu lên phủ đài, vì nhà họ Trần của ngươi sinh công. Cả đại nhân. Làm sao bây giờ? Không sao. Tiểu Thạch Đầu ra rồi. Anh Tiểu Thạch Đầu sao rồi? Không sao chứ? Là mẹ lo chết đi được. Tiểu Thạch Đầu, con không sao chứ? Huyện lệnh không làm khó con chứ? Không sao đâu anh. Đại nhân Trần lão ca, ông nuôi được một đứa con trai tốt quá. Trần Cảnh Minh dâng phương pháp nuôi tầm, lợi nước lợi dân công ở xã Tắc. Bổn quan nhất định sẽ sinh công cho nó, tiểu anh hùng. Mau về nhà với người thân đi. Tạ đại nhân. Tiểu Thạch Đầu, rốt cuộc con đã nói gì với lệnh đại nhân? Tại sao còn được sinh công nữa? Thiên cơ bất khả lộ. Đi về thôi. Tiểu Thạch Đầu đã luyện cả buổi sáng rồi, nghỉ một lát đi. Cảm ơn mẹ. Tiểu Thạch Đầu. Về rồi à, lại chăm chỉ thế. Anh vừa từ tiệm về. Anh nghe bảo trưởng quỹ nói, như có những ý tưởng của em Minh Thường, phương của chúng ta bây giờ đã là thương hiệu số 1 trong huyện rồi. Anh chuyện làm ăn vẫn là anh quán xuyến tốt. Đúng rồi, vừa nãy tôi nghe người làm trở về nói, bên nhà cũ của chúng ta hình như lại không yên ổn rồi. Tông Văn à, đừng uống nữa, lần này không thì đỗ lần sau. Lần sau chúng ta nhất định sẽ thi đỗ. Lần sau. Còn lần sau nào nữa? Đều là do cả nhà họ hại. Họ phát tài rồi gặp vận may, liền hút hết vận khí của tôi, hút đi hết rồi. Con đừng nói như vậy, con không thua kém họ đâu. Bà nội, con không cam tâm. Dựa vào đâu mà họ được ở nhà gạch xanh ngói lớn? Con ngay cả một bộ quần áo cũng không mặc nổi. Con muốn hủy hoại họ, con nhất định phải hủy hoại họ con.
Con muốn làm gì? Không phải họ dựa vào núi để phát tài sao, vậy thì con sẽ để ngọn núi mà họ dựa vào trở thành núi chôn của họ. Hai công tử, sao cậu lại nghĩ đến việc đến vách đá thạch tùng này? Nơi này trơ trụi chẳng có dược liệu tốt nào cả. Trong địa đang là lúc bận rộn mà mộng chu. Cậu có còn nhớ, tôi đã từng nói thần tiên dạy tôi nhận biết thảo dược. Đương nhiên là nhớ. Thần tiên còn nói với tôi, trong ngọn núi này không chỉ có địa hoàng hoàng tinh, mà còn có một loại có thể khiến người ta quên hết mọi phiền não. Trà thần tiên trà trong núi của chúng ta còn có cây trà sao? Không thử sao biết được. Mùi thơm này không sai được, mộng chu chúng ta phát tài rồi. Đây không phải là lá cây sao hai công tử? Cậu không thể nào bán lá cây này thành vàng được chứ? Đây thật sự chính là vàng. Chỉ cần thông qua thủ pháp đặc biệt là có thể đem đi pha trà, hương vị pha ra tuyệt cú mèo. Vậy thì mau lên cậu nghỉ đi để tôi cùng làm. Phải mau đi lấy nước cho tằm con uống được. Cha! Đem cái này rắc vào nhà họ vào nguồn nước ở Hậu Sơn. Tổng Văn, đây là cái gì vậy? Đây là một loại có thể khiến tằm nhà họ chết sạch. Cứ để họ nhìn cả núi cây dâu cây sồi mà không nuôi sống nổi một con tằm nào. Bác à! Đang làm gì ở đây vậy, khát nước rồi sao? Cảnh Cảnh Minh, sao các người lại ở đây? Tôi chỉ là đi ngang qua, đúng đi ngang qua. Đi ngang qua. Đi ngang qua mà còn mang tâm ăn vào là chết ba đậu xương. Trần Quý Hà, mẹ kiếp mày muốn chết à, dừng tay. Các người muốn làm gì? Giữa ban ngày ban mặt còn muốn dùng tư hình sao? Anh họ. Cuối cùng anh cũng chịu ra rồi. Tôi còn tưởng anh làm rồi rụt cổ chứ nấp trong bụi cỏ. Khó chịu lắm phải không? Trần Cảnh Minh, anh đừng có ngậm máu phun người. Chúng tôi chỉ là dậy sớm tập thể dục. Ngược lại là các người lén lén lút lút ở đây làm gì? Tập thể dục cầm thuốc độc tập thể dục sao? Coi như là chúng tôi làm thì đã sao? Dựa vào đâu mà các người được phát tài? Còn chúng tôi chỉ có thể chịu nghèo như vậy, không công bằng. Công bằng bây giờ tôi nói cho anh biết thế nào là công bằng. Tôi dựa vào kiến thức ở đây để kiếm tiền, dựa vào đôi tay của mình để khai hoang. Còn các người chỉ biết oán trời trách người. Anh chỉ biết dùng thủ đoạn để hại người. Đây chính là sự khác biệt giữa anh và tôi. Nói nhảm với họ làm gì, đưa họ đi gặp quan. Gặp quan không được, tôi còn phải thi cử nhân nữa. Cái Minh, Cảnh Minh, nếu tình chúng ta là người một nhà thì tha cho chúng tôi lần này đi được không? Người một nhà, lúc phóng hỏa anh đâu có nghĩ chúng ta là người một nhà. Cứu mạng với. Có ai không cứu mạng với Tiểu Thạch đầu? Hình như có người đang kêu cứu mạng. Có ai không? Thật sự có người đang kêu cứu mạng, đi cứu mạng với. Hai công tử, hai tên kia muốn chạy, đứng lại cho tôi. Đứng lại cho tôi. Dám động vào đồ của công tử nhà tôi mà còn chạy. Muốn xem tôi có đánh gãy chân hai người không, gây ra có cần phải. Đều là người một nhà. Cậu là một người làm ở tiệm cầm đồ mà còn bảo vệ chủ như vậy. Lúc các người tống tiền chúng tôi, sao không nghĩ chúng ta là người một nhà? Này cậu đợi đã. Cứu người quan trọng hơn cứ để họ chạy như vậy sao? Họ muốn hại chúng ta mà. Cứu người quan trọng hơn. Đi theo tôi, chuyện làm hại chúng ta sau này tìm họ tính sổ. Cứu mạng với. Xin các vị cứu công tử của tôi với. Chúng tôi gặp phải lợn rừng bị thương ở đầu. Phải cứu chữa ngay lập tức. Xin cậu hãy cứu công tử nhà tôi. Cậu muốn bao nhiêu tiền cũng có thể cho cậu. Anh cứu người quan trọng hơn, trước tiên đưa họ về nhà đã. Mộng Chu, mau đi mời cổ đại phu. Cứ nói là người thân trong nhà bị lan từ trên núi xuống ta. Người thân họ hàng xa. Là để tránh gây sự chú ý của người khác. Dù sao chúng ta cũng không rõ thân phận của hai người này. Vẫn là Tiểu Thạch đầu nghĩ chu đáo được, tôi đi ngay đây. Công tử ngài sao rồi, ngươi đừng động đậy. Chân ngươi bị thương rồi Tiểu Ân công. Cầu xin ngươi nhất định phải cứu công tử nhà ta. Vậy mà có mệnh, hệ gì cả nhà chúng ta.
À không, cả tộc chúng ta đều phải chôn theo cả tộc. Cả tộc chôn theo người này rốt cuộc có thân phận gì? Hơ, đây là bị gấu đen tắt sao bị thương nặng như vậy? Đại phu cầu xin ngài cứu công tử nhà ta. Ngài ấy từ trên núi lan xuống đụng phải đá rồi. Đầu bị thương khí huyết công tâm nên mới bất tỉnh. May mắn vẫn chưa nguy hiểm đến tính mạng. Hắn ta sao rồi sao vậy? Hắn ta mất máu quá nhiều, tức giận công tâm không ngớt mới lạ. Bây giờ cần mau chóng đưa hắn lên giường, nếu không cầm được máu thần y đến cũng không cứu được đâu. Công tử bảo vệ công tử. Bảo vệ công tử. Cổ đại phu ngài ấy thật sự không sao chứ sao vẫn chưa tỉnh. Vội cái gì đụng vào đầu làm gì có chuyện tỉnh nhanh như vậy. Ta đã châm cứu cho hắn rồi. Ngày mai nếu có thể tỉnh lại thì không có vấn đề gì lớn. Cổ đại phu. Được, đây là thuốc sắc theo đơn ngài kê. Cậy miệng ra đổ vào cho hắn được. Tiểu Thạch à, hai người này ăn mặc sang trọng. Nhìn là biết không phải người thường. Con cứu họ về cũng không biết là phúc hay là họa. Lỡ như họ mà chết ở nhà các con Họ chỉ là họ hàng xa của chúng con thôi. Chỉ là ăn mặc hơi sang trọng. Từ nhỏ sống ở huyện Thành Ai. Con bảo người làm ở tiệm tạp hóa của các con. Nói với bên ngoài là họ hàng xa. Nhưng người trong thôn đều biết tình hình nhà các con. Lỡ như hai người này có liên quan gì đến những nhân vật lớn ở trên? Có liên quan gì? Vậy thì hay là báo quan đi. Dù sao chúng ta cũng không làm gì sai, ta đoán được rồi. Nên họ phải sống. Không chỉ phải sống mà còn phải sống khỏe mạnh. Cổ đại phu bất kể họ là ai đã gặp rồi thì không có lý nào thấy chết mà không cứu. Chân ra ta không sợ phiền phức ta. Ngươi đừng động đậy. Đại phu nói chân ngươi gãy rồi phải nằm 100 ngày. Công tử nhà ta đâu, công tử ngài ấy tỉnh chưa? La Mạc công tử. Công tử ngài cuối cùng cũng tỉnh rồi, dọa chết ta rồi. La Mạc đây là đâu? Chúng ta vẫn còn sống. Các người vật khí tốt được chúng ta cứu rồi. Đây là thôn Trần Gia huyện Thanh Vân. Nhà ta thôn Trần Gia. Đa tạ ân công cứu giúp, ngươi cảm thấy thế nào? Con choáng không, toàn thân như dã rời. Dám hỏi công tử ta đã hôn mê bao lâu rồi, một ngày một đêm? Cổ đại phu nói ngươi mà, không tỉnh nữa sẽ biến thành kẻ ngốc đấy. Trần tiểu huynh đệ, trong nhà xem ra có không ít sản nghiệp, chỉ là buôn bán nhỏ kiếm sống qua ngày thôi. Không biết tiểu huynh đệ xưng hô thế nào? Lệnh tô lệnh đường là ta, tên Trần Cảnh Minh. Còn ngươi là ai? Từ đâu đến không thể nào để chúng ta cứu người? Mà ngay cả tên người là gì cũng không biết chứ? Tại hạ họ Ngụy, người Phủ Lâm Dương, Ngụy công tử. Ngụy nào? Ngụy của hoàng tộc. Lẽ nào hắn là Vậy chẳng phải người là hoàng thần quốc thích sao? Thất kính. Thất kính tên nhóc thú vị. Rõ ràng trong lòng đã đoán được, lại còn ở đây giả ngốc với ta. Nếu đã là hoàng thần quốc thích, vậy thì phí thuốc men, phí ăn uống, phí ở trọ, có phải là phải tính theo tiêu chuẩn cao nhất không? Trần tiểu huynh đệ yên tâm, ơn cứu mạng tại hạ nhất định sẽ dũng tuyển tương báo. Đợi người nhà ta tìm đến, nhất định sẽ hậu tạ. Vậy thì tốt quá. Phí khám bệnh, phí dược liệu, phí chăm sóc ta lấy sổ nhỏ ghi lại ta. Đây là lời lẽ gì thế này? Lẽ nào hắn còn không biết công tử nhà ta là anh sao? Sao lại dám nghĩ như vậy? Ngụy công tử, gần đây sức khỏe ngài tốt hơn chưa? Đây là mẫu thân ta đặc biệt chuẩn bị cho ngài cháo loãng và dưa muối làm phiền, rồi anh ta tự tay bưng nó thêm tiền ngươi Tiểu Thạch. Hắn không phải đã nói mình là họ Ngụy của hoàng tộc sao? Làm gì? Phục vụ thân tình vô giá. Trần Cảnh Minh, ngươi lại đang làm gì vậy? Hương trà này rất khác với trà ta thường uống. Nói ngươi cũng không hiểu đâu.
Mấy ngày trước đa tạ ngươi đã cứu giúp. Chỉ là tùy tùng của ta không biết khi nào mới tìm đến. Ngươi vội về sao? Chỉ là không muốn làm phiền các người nữa. Ngươi và bạn đi săn. Sao lại chạy vào núi sâu như vậy? Mà lại chỉ có hai chủ tớ các ngươi. Chỉ là tai nạn thôi là tai nạn. Hay là có người đã sắp đặt trước? Ta đoán đúng rồi công tử Thế Tử gia. Ngài có ở trong đó không? Thuộc hạ cứ giá chậm trễ xin Thế Tử gia giáng tội thế thế. Thế Tử gia. Thế Tử gia. Trần bá, bà mẫu trước đây giấu giếm thân phận thực sự là bất đắc dĩ. Mong hãy lượng thứ. Đây là chút lòng thành của chủ tử nhà ta, cảm tạ ơn cứu mạng của Trần gia. Ta cứu hắn không phải vì tiền. Thân phận của Thế Tử gia tôn quý Trần gia. Chúng ta chỉ là nông dân bình thường. Món quà tạ ơn này chúng ta không nhận nổi. Vết thương của các người cũng đã lành rồi. Xin mời về cho đây là có ý gì? Vừa nãy không phải vẫn tốt sao? Đứng lại Trần Cảnh Minh. Ngươi cứu ta một mạng ta Ngụy Uyên ghi nhớ. Nhưng ngươi lại từ chối người khác ngàn dặm như vậy. Là đạo lý gì đây? Nói trở mặt là trở mặt. Ngươi xem thường ta sao Thế Tử gia bớt giận. Con trai nhỏ của ta không hiểu chuyện ngài đừng. Ta không phải xem thường ngươi. Ta là sợ phiền phức. Ngươi bị người ta truy sát xích chút nữa mất mạng. Bây giờ kẻ thù của ngươi biết ngươi ở nhà ta. Sau khi ngươi đi bọn họ đến tìm chúng ta thì phải làm sao? Cả nhà già trẻ, nhà ta có chọc nổi họa lớn ngập trời như ngươi không? Trần công tử, chuyện này tuyệt đối sẽ không liên lụy đến Trần gia. Bọn ta các người lấy gì ra? Đảm bảo tên nhóc này tuổi còn trẻ. Lại có thể nghĩ xa đến vậy nói đúng lắm. Miếng ngọc bội này như ta đích thân đến bắt đầu từ hôm nay. Chuyện của Trần gia chính là chuyện của Ngụy Uyên. Ta ai dám động đến một sợi tóc của các ngươi. Chính là đối địch với Khang Vương phủ của ta. Sự đảm bảo này đủ chưa? Ý tốt của Thế Tử gia chúng tôi xin nhận. Nhưng miếng ngọc bội này quá quý giá, Trần gia chúng tôi không nhận nổi. Ngươi có ý gì đây? Lời hứa của Thế Tử gia chúng tôi đã ghi nhớ trong lòng. Nhưng Trần gia chúng tôi không muốn trèo cao quyền quý. Chỉ muốn dựa vào bản lĩnh của mình để an thân lập mệnh. Chuyện hôm nay chúng tôi cũng hy vọng dừng lại ở đây. Hay cho một câu, dựa vào bản lĩnh của mình để an thân lập mệnh, tôi còn trẻ lại có khí chất như vậy. Đủ rồi, chỉ là một thường dân trước mặt Thế Tử gia. Mà dưa ngoài diệu võ là sao hả? Thế Tử gia thần lập tức bắt bọn họ lại. Người đâu này này? Dừng tay, ai cho phép ngươi đối xử với nhân cứu mạng của ta như vậy? Các người đi đi. Ngươi là thân phận gì ta chưa bao giờ quan tâm. Ta cứu ngươi cũng không phải vì ngươi là thế tử. Chỉ là vì lúc ngươi bị thương ta ở gần đó, ta không cho phép bản thân thấy chết mà không cứu thôi. Hiểu lầm rồi, thế tử nhà ta tuyệt đối không có ý khác. Ngài ấy chỉ muốn kết giao với ngươi để báo đáp ơn cứu mạng. Ta biết ý tốt của các người. Ta chỉ không muốn bị cuốn vào cuộc đấu tranh của các người, phá hủy những ngày tháng bình yên của Trần gia ta. Thế tử gia, ngài đừng hiểu lầm, con trai nhỏ nhà ta bình thường tính tình đã bướng bỉnh, tuyệt đối không phải có ý kiến gì với ngài. Ý ngươi là ta nghĩ nhiều rồi sao? Ta tuy có không ít kẻ thù chính trị, nhưng không ai dám ra tay với ta một cách công khai, kể cả bạn bè của ta. Bạn bè ta để ý ngươi rồi, ta nói thẳng đây. Tính cách này của ngươi có thể nói là trăm năm khó gặp, là người duy nhất thấy ta mà không cúi đầu tận tụy với ta. Điều này thật sự có chút ngoài dự liệu. Không hay rồi, trong tiệm xảy ra chuyện rồi ta. Giả công tử số hàng đó đã chất lên xe rồi. Trần đại công tử thật sự cảm ơn ngài nhiều lắm. Nếu không phải ngài chịu bán triệu 300 lít chi hàng cho ta. Cha ta ông ấy em là đã không có tiền chữa bệnh rồi. Người tốt mà. Đại công tử, số lượng này lớn quá hay là thôi đi. Người ta đã để cha mình ở đây làm tin rồi. Người ta chỉ đi xoay sở kiếm tiền để chữa bệnh cho cha mình. Hơn nữa người Trần gia, chúng ta có lý do gì để thấy chết mà không cứu. Trần công tử ngươi yên tâm. Cha ta chính là con tin của ta. Ta để ông ấy ở chỗ các người 3 ngày. Trong vòng 3 ngày ta nhất định sẽ mang tiền về. Tiểu thạch đầu sao đệ lại đến đây? Số tiền lớn quá ta cảm thấy không ổn lắm, nên đã nói cho hai công tử. Lão gia ông bị bệnh sao? Cháu quen một đại phu rất giỏi. Cháu đưa ông đi khám được không? Không cần, ta bị bệnh cũ thôi. Của lão gia. Mạch của ông sao không giống người bệnh chút nào vậy? Đập còn nhanh hơn cả cháu nữa. Ngươi còn ít xanh biết cái gì? Đừng làm lỡ việc chữa bệnh của cha ta. Chuyển hàng ra ngoài. Tiểu thạch đầu đệ còn nhìn ra được gì nữa ông ta? Vốn không phải là cha ngươi. Ông ta vốn không phải là cha ngươi.
Thằng nhóc con nhà ngươi nói bậy bạ gì đó. Ông ấy không phải cha ta thì là ai, cha nói với họ đi nó. Nó chính là con trai ta. Vậy sao? Mộng Chu đi tìm nhà sai. Cứ nói tiệm của chúng ta bắt được kẻ lừa đảo, buôn bán người già. Các người muốn làm gì? Các người còn có lương tâm không? Làm khổ một người con hiếu thảo như ta. Các người còn muốn làm khó ta không có thiên lý mà. Vậy ngươi đúng là một người con hiếu thảo bản. Thân thì ăn mặc sang trọng giàu có, lại cho cha mình mặc quần áo rách rưới. Đúng là đại hiếu tử làm trò cười cho thiên hạ rồi. Còn ngay ra đó làm gì, vâng được, tôi đi tìm nhà sai ngay đây. Chuyện này không liên quan đến tôi, không liên quan đến tôi. Chính là hắn 1 tháng trước tìm đến tôi. Mỗi ngày cho tôi ăn ngon uống say, bảo tôi giả làm cha hắn để lừa người. Tôi không phải cha hắn. Cái gì, ngươi dám lừa ta? Hai ca huynh vẫn quá lương thiện rồi. Huynh xem cách ăn mặc của hai người, họ không giống cha con chút nào. Đừng nhắc tôi vào nha môn. Hắn còn lừa rất nhiều cửa hàng. Bây giờ hắn còn định gửi hàng đến bến tàu nữa. Muốn chạy muộn rồi. Các người muốn làm gì? Ta cảnh cáo các người, ta là ngươi là ai không quan trọng. Quan trọng là hôm nay ngươi không đi được đâu. Hôm nay ngươi không đi được đâu. Quan phủ làm án tất cả không được động đậy. Bắt hắn lại cho ta. Ôi chào Trần hai công tử, lần này thật sự nhờ có ngài. Ngài thật sự là của các thương hộ huyện Thanh Vân. Chúng tôi ân nhân cứu mạng. Đúng vậy, nếu không phải vì ngài, chút gia sản này của chúng tôi đã mất rồi. Đúng vậy. Hai công tử, các cửa hàng đã thu hồi được hàng hóa, đều đã kiểm kê rõ ràng, tổng cộng là đại trưởng quỹ. Thứ trong tay ngươi là vật gì? Tại sao chỉ gãy vài cái là có thể tính rõ sổ sách phức tạp? Như vậy Triệu đại ca, cái bản tính này là do nhị công tử nhà tôi phát minh ra. À, ngươi còn có thể làm ra thứ này sao? Chỉ là món đồ chơi nhỏ mày mò linh tinh không đáng nhắc đến. À, ta phải về bẩm báo với thế tử nói rằng Trần gia đã dâng lên một món đồ kinh thiên động bảo bối lớn. Ha ha ha. Ha. Ha ha, điên rồi sao không hiểu nổi. Thế tử hoạt động số ra. Lời truyền ý hiểu, đầu óc của Cảnh Minh này rốt cuộc cất giấu bao nhiêu thứ kinh thế hãi tục. Thế tử vận này nếu có thể sản xuất hàng loạt toán học, thương nhân của đại tề ta, thậm chí là thuế thu của hộ bộ đều sẽ tiến bộ vượt bậc. Không chỉ như vậy, thứ này nếu có thể dùng tốt, đủ để trở thành của Khang Vương phủ một trợ lực lớn. Thế tử ra xem ra, ngài rất có hứng thú với món đồ chơi nhỏ này của tôi nhỉ. Cảnh Minh, ngươi lại giúp ta một việc lớn rồi. Đôi bên cùng có lợi mà, thế tử ra đừng quên. Chúng ta là bạn bè. Đúng rồi, nghe La Mạc nói nhà Tàm, ruộng dưa nhà người đều có, quy mô khá lớn. Ta ở phủ thành đã lâu, vẫn chưa thấy qua phong cảnh điện viên. Thực sự, không biết có thể dẫn ta đi tham quan một chút không? Thế tử ra muốn xem được thôi. Nhưng mà nơi thôn quê chúng tôi nhiều côn trùng. Thế tử ra đừng để bị dọa sợ là được. Thế tử ra mau xem, đây là tằm nhà chúng tôi nuôi. Đây nhiều như vậy sao? Đúng vậy anh ha. Lấy ra, mau lấy nó ra anh ha. Lấy ra. Ngươi không phải chứ? Ngươi sợ côn trùng sao? Sợ ai sợ chứ? Ta chỉ là cảm thấy chúng nó trông hơi đặc biệt thôi. Ha ha. Bên này là rừng dâu, bên kia là rừng sồi. Còn có đâu, núi này đều là đất mới khai hoang của nhà chúng tôi. Chuẩn bị sang năm dùng để trồng dưa. Cảnh Minh nhà
Nhà các ngươi, đây là muốn xây dựng một vương quốc của riêng mình sao? Không phải vương quốc. Tôi chỉ muốn người nhà của tôi có thể đường đường chính chính đứng vững, không bị bất kỳ ai bắt nạt. Xin hỏi Hưng An bá phủ Trần gia là nhà nào? Khang Vương phi nương nương có thưởng. Không thể nào nhiều như vậy, cái này cũng nhiều quá rồi. Trời đất ơi, đây là quan lớn cỡ nào vậy? Quà tặng đều dùng dương để khiêng. Nhà Quý Sơn đây là thật sự trèo được cành cao rồi. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì những thứ này đều nên là của chúng ta hư? Trần lão bá, Trần bá mẫu. Vương phi của chúng tôi. Nghe nói thế tử ở đây có nhiều quấy rầy. Đặc biệt lệnh cho chúng tôi đến đây tặng chút lễ mọ. Chẳng đáng là bao. Ngoài ra Vương phi lo lắng thế tử ở đây ăn uống không quen. Đặc biệt phải đầu bếp nữ trong phủ và nha hoàn đến hầu hạ. Không được, chúng tôi chỉ là người nhà quê. Sao dám làm phiền người của vương phủ chứ? Đúng vậy. Bà mẫu không cần khách sáo. Đây là một chút tấm lòng của mẫu phi ta, tấm lòng là giả. Phái người đến bảo vệ người mới là thật. Nhưng cũng tốt. Có họ ở đây trong nhà ít nhất cũng sẽ an toàn hơn một chút. Thế tử gia ngài vừa đến. Nhà của tôi lại giống như khách điếm rồi Cảnh Minh. Người trách ta sao? Mẫu phi của ta cũng là lo lắng cho an nguy của ta biết. Ta chỉ là hơi không quen. Cảnh Minh, người có từng nghĩ đến việc rời khỏi đây? Tai họa của người không nên bị chung ở thôn Trần gia. Nhỏ bé này ngươi theo ta về phủ thành, thậm chí đến kinh thành với bản lĩnh của ngươi. Phong hầu bái tướng chỉ trong nay mai. Phong hầu bái tướng. Phong hầu bái tướng. Không phải điều ta mong muốn. Vậy ngươi muốn gì? Thứ ta muốn rất đơn giản. Ta chỉ muốn để người nhà của ta có cuộc sống tốt đẹp. Để những người từng ức hiếp ta không dám bắt nạt chúng ta nữa. Bao nhiêu người vì quyền thế bỏ nhà bỏ con. Mà Cảnh Minh rõ ràng có tài trí tuyệt đỉnh, lại chỉ nghĩ cho người nhà thế tử gia. Thế tử gia Mộng Chu nói có việc tìm huynh. Tiểu Thạch Đầu, lời huynh vừa nói có phải hơi quá rồi không? Dù sao huynh ấy cũng là ca ca. Huynh ấy coi cả nhà chúng ta là bạn bè. Chúng ta đối xử chân thành với huynh ấy, tôn trọng huynh ấy như vậy, ngược lại khiến huynh ấy có cảm giác xa cách. Trong huyện thành mới có một huyện trưởng. Ông ta là người của Khang Vương phủ, anh họ bên nhà mẹ của Mao Trác Phi. Ông ta là người cực kỳ tham lam. Hơn nữa, Mao Trác Phi với mẫu phi của Ngụy Uyên không hợp nhau. Ngụy Uyên bây giờ đang ở chỗ chúng ta. Ta cũng không biết là tốt hay là xấu. Ngụy Uyên là bạn của ta. Huynh ấy cũng giống như người nhà của ta. Phụng lệnh huyện thừa đại nhân Trần gia tự ý chiếm rừng, mưu cầu lợi nhuận kích xù, kể từ bây giờ niêm phong vườn dâu. Tất cả mọi người không được chống cự. Quan gia, mảnh đất đó là chúng tôi tự bỏ tiền ra mua, có khế ước đất đai mà khế ước đất đai. Bây giờ, lời của huyện thừa đại nhân chính là khế ước đất đai. Không phải. Ai là Trần Kế Minh? Ta là Trần Kế Minh. Muốn bắt thì bắt ta. Muốn bắt thì bắt ta, bắt tên quản sự này. Hắn chính là chủ mưu. Trần Kế Minh bắt lấy, đừng bắt huynh ấy. Ta mới là Trần Kế Minh, tên nào cũng như nhau. Bắt hết đi cho ta, dừng tay. Ngươi là ai mà dám cản trở huyện thừa đại nhân làm việc? Ta là bạn của gia đình này. Ta chỉ hỏi ngươi một câu, dựa vào đâu? Đêm hôm khuya khoắt tự ý xông vào nhà dân, niêm phong đất đai, bắt vương pháp ở đâu? Ta là làm theo huyện thừa đại nhân lệnh của cậu vợ mà phá án. Ngươi đã là bạn của bọn họ vậy thì tốt.
Bọn họ trốn thuế chứng cứ rành rành. Nếu ngươi còn dám cản trở sẽ bị coi là đồng bọn bắt đi cùng. To gan, thái tử gia không thể để lộ thân phận trước mặt quan sai. Huyện lệnh đó là người của Mao Trác Phi. Nói nhảm gì thế, ta chính là Trần Kế Minh. Mọi việc làm ăn đều do một mình ta lo liệu, không liên quan đến họ. Muốn bắt thì bắt ta. Nếu đã có người nhận tội vậy thì bắt về rồi tính. Dù sao cậu vợ của huyện lệnh đại nhân chỉ coi trọng sản nghiệp của Trần gia. Tên này ăn mặc bảnh bao như vậy tốt nhất không nên chọc vào. Nếu ngươi đã nhận vậy thì theo ta đi một chuyến dẫn đi. Mộng Chu. Mộng Chu, Mộng Chu. Mộng Chu bị bắt đi rồi, đất cũng sắp mất rồi, trời sắp sập rồi. Phải làm sao đây? Đều tại ta, nếu ta cứng rắn hơn một chút. Mộng Chu đã không cai chuyện này, không trách huynh. Bọn họ đã có chuẩn bị mà đến, cho dù huynh không nhận. Họ cũng sẽ nghĩ cách khác. Kế Minh, chuyện này là do ta mà ra ta. Thế tử gia bây giờ nói những điều này không quan trọng. Ta chỉ muốn biết. Bắt người nhà ta. Cứ bắt nhà ta là do ai sai khiến? Là huyện thừa của huyện này. Người của Mao gia. Mao gia nhà mẹ đẻ của Mao Trác Phi ở Khang Vương phủ. Đúng không? Sao huynh biết thế tử gia? Chuyện này huynh có thể lo được không? Bắt nạt ta thì được. Bắt nạt người của ta thì không được. Ta không cần huynh ra mặt, ta chỉ cần huynh nói cho huyện lệnh của huyện này. Có sợ chi phủ đại nhân không sợ? Chi phủ An Đức, Phủ Nguyên đại nhân là môn sinh của phụ thân ta. Tốt. Ca. Huynh đến huyện nha tìm Lý Cường Hổ, Lý Bổ Đầu. Ta muốn huynh ấy điều tra rõ ràng tên cậu vợ của huyện thừa này. Rốt cuộc có bao nhiêu bể bối. Ta muốn hắn thân bại danh liệt. Thế tử gia phiền huynh cử người nhanh nhất của mình, mang theo tín vật của huynh đi suốt đêm đến phủ thành, nói cho Nguyên chi phủ đại nhân biết huyện Thanh Vân dưới quyền quản lý của ông ta. Có người muốn làm phản rồi. Kế Minh lão đệ à, chuyện nhà đệ khó giải quyết lắm. Mao huyện thừa này là anh họ của Mao Trác Phi. Trương huyện lệnh này hoàn toàn không dám đắc tội ông ta, còn có tên cậu vợ Hứa Xương của ông ta, càng dựa vào mối quan hệ này mà ngang ngược bá đạo trong huyện thành. Không ai dám quản. Lý đại ca, đệ đệ của ta đã nói huynh không cần phải lo gì cả. Huynh chỉ cần đem những việc thực ngày của Hứa Xương nói cho ta là được. Tên đó cứng đoạt dân nữ, chiếm đoạt ruộng đất, gian lận trong sòng bạc. Từng chuyện này đều là tội chém đầu. Nhưng không ai dám tố cáo hắn cả. Vậy người nhà hắn không quản hắn sao? Không sợ bị kiện lên trên? À, quản cái gì? Người ta là anh họ của Mao Trác Phi. Bản thân đã có quan hệ với Hoàng thân quốc thích. Đệ đừng nói những chuyện này. Cho dù ngày mai hắn ở ngoài đường đánh chết người, cũng không ai dám quản. Đệ nghĩ rằng án của hắn trong tay ta còn ít sao? Nhưng mà không ai dám quản cả. Huynh đích thân đi thúc ngựa đi nhanh. Huynh phải trước khi trời sáng ngày mai đưa thư đến tay Nguyên chi phủ, nói với ông ấy ân nhân cứu mạng của thế tử trên địa bàn của ngài bị người ta bắt nạt. Tên chi phủ hắn nếu còn muốn làm thì bảo hắn trong đêm cút đến đây cho thế tử. Hay là người xem xét lại. Người nhà họ Trần tuy yên đi không, nhưng vì họ mà trở mặt với Mao Trác Phi có phải là có ngay ra đó làm gì? Thuộc hạ tuân lệnh. Thái tử gia lại đối với Trần Cảnh Minh coi trọng như vậy, còn ngay ra đó làm gì? Vâng vâng vâng. Bắt nạt người nhà của Cảnh Minh chính là bắt nạt ta Ngụy Uyên. Lát nữa đến cửa huyện nha, ngươi đừng quan tâm gì cả, cứ ngồi bệt xuống đất mà khóc là được.
Ôi trời! Cảnh Minh ta đường đường làm một đấng ta cũng không khóc được. Ngươi cứ nghĩ, đất nhà chúng ta bị cướp rồi, Mộng Chu bị bắt rồi. Nhà chúng ta sau này đều phải đi ăn xin rồi. Nghĩ lại xem bà nội trước đây đã bắt nạt người thế nào. Trần Quý Sơn tên bất hiếu này, thật đen thịt cho mấy đứa con gái ăn hại này ăn. Cũng không biết hiếu kính cha mẹ. Tiểu Thạch Đầu nhất định phải làm vậy sao? Mẹ phải làm vậy. Huyện lệnh không phải là không quan tâm sao? Vậy thì con sẽ làm ầm lên cho mọi người đều biết. Để cho tất cả người trong huyện đều xem vị quan phụ mẫu này đã trơ mắt nhìn ác bá bắt nạt dân lành như thế nào. Con muốn khiến ông ta không quan tâm cũng không được. Oan quá Thanh Thiên đại lão gia. Oan. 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 Còn có vương pháp nữa không? Ác bá chiếm đất của tôi, bắt người của tôi. Quan phủ còn quản hay không oan quá? Cầu xin Thanh Thiên đại lão gia làm chủ cho chúng tôi. Cầu xin quan gia trả lại cho chúng tôi. Xem ra đúng là bị oan, thật oan quá. Tránh ra một bên đi, đây là nha môn, không phải nơi để các người làm cả làm gì đó đi. Oan quá, quan gia chúng tôi không đi, nếu chúng tôi đi rồi thì thật sự không còn đường sống nữa. Đây không phải là người của thôn, Trần lão thực sao lại bị người ta ra thế này? Nghe nói là của huyện, thưa em vợ làm. Đúng là cậy thế bắt nạt người, đúng vậy. Huyện lệnh đại nhân cũng không quản, đúng vậy. Triệu hộ vệ. Triệu hộ vệ. Còn bao xa nữa? Nguyên đại nhân sắp rồi, thế tử gia đã nói. Nếu vị ân nhân cứu mạng đó của ngài thiếu một sợi lông tơ, ngài ấy sẽ đến đích thân bái kiến ngài. Ôi trời! Cái chân chết tiệt này, chạy nhanh lên! Vẫn là người đọc sách biết tính toán. Lần này ngươi hiến kế này, đến lúc ta chiếm được sản nghiệp của chúng, sẽ không thiếu phần của ngươi đâu, đa tạ Hứa đại nhân. Trần Kế Minh, người không phải rất tài giỏi sao, đến đây rồi? Là rồng cũng phải cuộn lại cho lão tử Hứa ra. Ngài yên tâm, bọn tiểu nhân đã chăm sóc rồi, đã quét 20 giò nước muối. Ra ngoài khóa cửa lại. Nhớ kỹ, ai gọi người cũng không được mở cửa. Vâng ạ. Trần Kế Minh. Anh ta không phải Trần Kế Minh. Anh ta là người làm ở tiệm tạp hóa của họ. Các người bắt nhầm người rồi. Trần Tòng Văn, người đúng là chó không đổ được thói ăn phân. Mặc kệ hắn là ai, mảnh đất này ta lấy chắc rồi. Ôi, ngây ra đó làm gì? Đánh cho ta, đánh chết nó cho ta để hắn nếm thử. Kết cục của việc đắc tội với tiểu gia ta đợi đã. Bây giờ ngươi quỳ xuống cầu xin chúng ta, và lát nữa ở công đường chỉ điểm bọn họ. Có lẽ ta còn có thể cầu xin giữ lại cho ngươi một mạng nhỏ. Vì không biết điều lên. Ngươi dám có ý đồ với chủ nhân nhà ta, ngươi đều không có kết cục tốt đẹp. Ngươi muốn làm gì, ngươi lại dám phản kháng? Ngươi không phải muốn ta quỳ xuống cầu xin ngươi sao? Ngươi không phải muốn đánh chết ta sao? Mở cửa. Mở cửa. Hôm nay ta sẽ cho hai người biết ngươi muốn làm gì. Ngươi đừng làm bậy, thế nào là chăm sóc thật sự. Hứa công tử đã nói ai gọi cũng không mở. Dưới công đường, kẻ nào đứng ra tố cáo Ma huyện thừa, Hứa Xương và những người khác lạm dụng đất của dân, vu oan giá họa cho vào tù. Thảo dân Trần Cảnh Minh. Chi phủ đại nhân, hạ quan bị oan. Hạ quan là mệnh quan triều đình, sao có thể biết luật mà phạm luật? Chắc chắn là tên dân đèn này ngậm máu phun người. Đại nhân minh giám, chúng tôi chỉ nghi ngờ nhà họ Trần trốn thuế, mới mời người nhà họ hỗ trợ điều tra.
Khế ước đất đây là khế ước đất vườn dâu tầm nhà tôi. Giấy trắng mực đen, còn có bằng chứng nhà tôi nộp tiền hàng tháng cho huyện nha. Không thiếu một xu. Ngài nói nhà chúng tôi trốn thuế bằng chứng đâu. Tiểu nhân còn có vật chứng. Đây là những tội chứng của hướng đoạt dân nữ, chiếm đoạt dụ đất. Tất cả tội chứng gài bẫy hại người trong sòng bạc. Từng việc. Đều có nhiều người bị hại ký tên điểm chỉ. Nhiều người cùng ký tên điểm chỉ làm chứng. Mao Chính Hòa ngươi còn gì để nói không? Đều là hắn làm. Hạ quan không hề hay biết, là hắn bị Trần Tổng Văn tên tiểu nhân đã bị lừa rồi. Mao đại nhân người hay trong một câu không hề hay biết. Dẫn Hàn Mạnh Châu từ trong đại lao lên đây. Đại nhân, đêm qua chính là hai người họ, ở trong lao đã tự miệng thừa nhận là Mao huyện thừa, sẽ khiến họ mưu hại sản nghiệp nhà ta còn nói. Chỉ cần công tử nhà ta chết đi vườn dâu sẽ là của họ. Ta nói lúc nào chứ? Đều là Hứa Xương nói. Tối hôm qua lúc người đánh hắn ta đã sợ đến ngất đi rồi. Đại nhân minh giám ạ. Long Lăng giả sói tội không thể tha. Người đâu tước bỏ của Mao Chính Hòa Hứa Xương Trần Tòng Văn. Quan phục và công danh toàn bộ. Thanh Thiên đại lão gia, cuối cùng cũng trừ được hai mối họa này mê mông. Trần gia đúng là giỏi thật giỏi lắm. Đi. Chính là hắn đúng là tai họa thật là quá xấu xa. Trần Cảnh Minh. Đừng có đắc ý. Ta làm ma cũng không tha cho các ngươi. Trần Tòng Văn. Ta đã sớm nói với ngươi rồi. Làm người nên chừa một đường lui. Tiếc là ngươi không nghe. Anh họ đây gọi là tự làm bệnh. Không thể sống. Hay cho một Trần Cảnh Minh. Bài mưu tính kế quyết thắng công đường. Thế tử mau ra dù sao cũng là nhà mẹ đẻ của các phi. Lần này chúng ta có phải đã đắc tội với họ quá nặng rồi? Không đắc tội. Họ dám bắt nạt người của chúng ta thì phải có giác ngộ này. Không được. Lần này bị họ làm lạ như vậy ta hình như bị dọa sợ rồi tim có chút đau thế tử. Ngài sao vậy không sao chứ? Mau chuyển đại phu không cần. Bệnh này, phải để phụ thân ta đến mới có thể chữa khỏi ngài đây mau. Mau viết thư cho phụ hoàng ta cứ nói. Cứ nói ta ở thành Thanh Vân chịu ấm ức trời ban. Em đã không còn sống được bao lâu, bảo ngươi mau chóng đến gặp ta lần cuối. Thế tử chứng kinh quý của ngài đã tái phát mấy ngày rồi sao? Vương gia vẫn chưa phái người đến vậy gấp cái gì? Đường xa xôi chẳng phải đi mất 10 ngày nửa tháng sao? Không được phải diễn cho chót. Bây giờ ngươi phải ra ngoài la lối, cứ nói bản thế tử không hợp thủy thủ. Trên nôn dưới tháo sắp không qua khỏi rồi. Đợi đã. Thế tử còn gì căn dặn ạ ngươi nói xem. Cảnh Minh tiểu huynh đệ của chúng ta có phải là cục cưng? Không phải. Trần nhị công tử đó đúng là văn khúc tinh hạ phàm. Bản công tử thấy chỉ làm bạn bè chắc chắn là không đủ. Chúng ta phải nghĩ cách để cậu ấy trở thành người một nhà. Đúng. Giá chuyện gì thế này? Tiểu Thạch Đầu sao lại làm thật vậy? Tên Ngụy Uyên này diễn cũng lố quá rồi. Vương gia ngài cuối cùng cũng đến rồi. Thế từ ngày ấy sắp không qua khỏi rồi cái gì? Các người chính là huynh đệ Trần gia.
Vương gia Uyên Nhi, con sao rồi? Phụ vương sao người lại đến đây? Trần gia, các người chăm sóc con trai của bản vương như vậy sao? Vương gia tha mạng chúng thần chăm sóc thế tử rất tốt mà tốt. Tốt đến mức nằm trên giường, viết thư bảo ta đến gặp mặt lần cuối sao? Ta thấy các người đều chán sống rồi vương gia chuyện này. Vương gia, bệnh của thế tử gia đến rất kỳ lạ. Không phải là không hợp thủy thổ ủ. Lời này có ý gì Thảo Dân cả gan đoán. Thế tử gia mắc phải là tâm bệnh. Tâm bệnh? Nó không lo ăn không lo mặc làm gì có tâm bệnh nào chứ. Ngươi đừng nói với ta. Ngàn dặm xa xôi bảo ta đến đây là để giả bệnh. Còn kết giao với thần đồng nào đó, có tài năng kinh thiên động địa. Ta thấy các ngươi chính là tụ tập lại để lừa ta phải không? Không phải phụ vương con cả người không khỏe. Nếu không phải kế minh chăm sóc con em là thưa vương gia chuyện này thế tử bị tâm bệnh. Nhờ ở Trần gia điều dưỡng mới ổn định lại. Tâm bệnh cần tâm dược để chữa. Thảo Dân có một loại trà có thể tĩnh tâm an thần. Không biết vương gia có muốn để thế tử thử một dấu nhân không trà? Vương gia trà này phải ngửi hương trước. Sau đó xem màu sắc. Cuối cùng nhấp một ngụm nhỏ mới có công hiệu. Mê mơ. Trà ngon. Vào miệng hơi đắng. Sau đó lại ngọt. Hương thơm còn vương trên môi. Quả thật có thể khiến người ta tâm thần yên tĩnh. Phụ vương nhi thần uống trà này xong. Cảm thấy trứng tim đập nhanh đúng là đã đỡ hơn nhiều rồi ồ. Tiểu tử Uyên Nhi nói con thường có thần tiên báo mộng. Cha này có phải là thần tiên trong mộng dạy con không? Đúng vậy. Hay cho một câu thần tiên báo mộng. Uyên Nhi con đúng là thật không đơn giản mà. Ngươi tên là Kế Minh phải không? Nghe nói cơ nghiệp lớn như vậy đều do ngươi một tay lo liệu. Tôi còn nhỏ mà có tài kinh doanh như vậy em đi tí không? Vương gia quá khen rồi, đây đều là chú ý của tiểu thạch đầu. Ô, nó lại đang mày mò cái gì vậy? Đây là cày khúc viên do tiểu thạch đầu tự mày mò ra. Nó tiết kiệm sức hơn cày trực viên đang dùng hiện nay. Tốc độ cày đất cũng nhanh hơn ồ, để ta xem. Thiết kế này đúng là khéo léo tuyệt vời, Uyên Nhi còn đến xem. Phụ vương nếu vận này có thể được quảng bá rộng rãi, nên nông nghiệp của đại tể chúng ta sẽ là một cuộc cách mạng mang tính thời đại ngoài bản tính ra. Vậy mà còn có thể chế tạo ra thần vật như vậy. Quả nhiên là thần đồng chuyển thế. Cảnh minh, cây khúc viên này và bản tính. Có bằng lòng dâng cho triều đình, dâng cho bệ hạ không? Vương gia hay huynh đệ Thảo Dân chúng tôi. Tất cả những gì đã làm đều là vì lợi quốc lợi dân. Hai vật này có thể được vương gia coi trọng dâng lên bệ hạ. Là phúc lớn trời ban của Thảo Dân tốt. Đứa trẻ ngoan có tấm lòng như vậy lo gì đại sự không thành. Ngươi yên tâm, bổn vương tuyệt đối sẽ không để trần gia các ngươi phải trả giá vô ích. Công lao to lớn ngút trời này bổn vương sẽ đòi cho các ngươi. Mê mơ. Đây là món này sao bằng gì vậy? Vậy mà không có một chút mùi tanh của mỡ heo. Ngược lại thanh mát ngon miệng. Vương gia, đây là cảnh minh nhà tôi dùng đậu phộng tự ép lấy dầu mê mơ. Đậu phộng cũng có thể ép dầu sao được chứ? Thần tiên trong mộng dậy đó. Cảnh minh, phương pháp ép dầu này có phải cũng nên cái này vương gia? Vương gia cái này không được. Thần tiên nói rồi,
Cây khúc viên và bản tính là bảo bối lớn dâng cho quốc gia. Không thể lấy tiền, nhưng giò đậu phộng này là ban cho tôi để làm giàu. Có tiền rồi mới không bị người xấu bắt nạt, mới không bị người khác coi thường, mới không tự tìm đường chết. Lo gì? Ý tôi là mới không bị người khác coi thường tự tìm đường chết. Suýt nữa lỡ lời rồi. Ngươi đúng là tiểu danh ma thôi được rồi. Nếu đã là thần tiên cho nhà người phát tài, bổn vương sẽ không cướp đi thứ người khác yêu thích. Ăn rau đi vương gia. Tiểu thạch đầu, hôm nay con từ chối vương gia thẳng thừng như vậy, có phải là hơi lỗ mãng không huynh? Vương gia bọn họ sớm muộn gì cũng sẽ đi, nhưng mối thù bên nhà Cố vẫn chưa báo xong. Trước khi có thực lực thực sự để đè bẹp họ, tôi không định giao hết con bài tẩy của mình ra. Vương gia đi rồi ngươi không đi theo ngài ấy sao? Vương gia bảo ta ở lại bảo vệ cô. Dựa vào đâu mà quý vị tuấn tú như vậy đi theo? Ta mới là cháu gái chính thức của Trần gia. Ái gia, cứu mạng. Đại ca ca tôi nhìn thấy rồi. Là cô ta tự mình đứng không vững mới ngã xuống nước. Không liên quan đến huynh cứu mạng. Ngươi là ai giữa ban ngày ban mặt trêu ghẹo không thành? Con đẩy con cái ta xuống sông, còn có vương pháp nữa không tôi không có mẹ chính là hắn đẩy con. Ái ra mọi người mau đến xem đi. Cứu mạng chuyện gì thế này mọi người mau đến xem đi. Tên người ngoài này, bắt nạt Trần gia, chúng ta không có người đẩy con gái ta xuống sông. Con không muốn nhận tội. Mọi người mau đến xem đi tôi làm chứng. Không phải huynh ấy, đây là Xuân Hạnh tự mình muốn lao vào người đại ca ca. Không lao vào được nên mới ngã. Ái ra cứu người trước đã. Lại đây con gái. Ngươi nói bậy. Ngươi và hắn là một phe. Ngươi đương nhiên là nói giúp hắn rồi. Đồ tiện tình nhỏ mọn nhà ngươi đồ ăn cây táo rào cây sung. Đều là tại ngươi. Cứu mạng. Giao giao. Giao giao tỉnh lại đi. Giao giao tỉnh lại đi. Ai ra đây đây. Đây là đang làm gì vậy sao lại hôn nhau thế này? Còn ra thể thống gì nữa? Thế này danh tiết của cô nương này hoàn toàn bị hủy rồi. Thấy chưa lần này cho dù cô ta không chết, cũng không thể ở lại Trần gia được nữa. Giao giao tỉnh lại đi. Giao giao. Xuân Hạnh tạo nghiệt này hại giao giao nhà ta. Xin nữa mất mạng. Mẹ. Mẹ yên tâm chuyện này chưa xong đâu. Tiểu thạch đầu. Hôm nay, may mà có cậu anh bây giờ không phải lúc nói chuyện này. Điều tôi lo lắng là những lời đồn bên ngoài. Nghe nói chưa? Trần giao nhà họ Trần đó. Bị tiểu thạch đầu vừa hôn vừa sờ soạng trước mặt mọi người. Trong sạch mất hết rồi. Lần này ai còn dám lấy cô ta nữa. Chắc là sắp bị đuổi đi rồi. Cục tức này phải chốt ra. Này các người muốn làm gì làm gì. Bảo nó cút ra đây cho tôi đền mạng cho em gái tôi.
Các người dám. Hôm qua ngươi có phải muốn em gái ta chết không hả? Là tự nó ngã xuống. Không sao. Nếu đã ngươi thích đẩy người khác xuống nước như vậy, hôm nay ta sẽ cho ngươi nếm thử mùi vị của chết đuối. Ngươi đừng qua đây. Ngươi đừng qua đây, giết người là phạm pháp. Ngư hại người mạng cũng là phạm pháp. Lúc ngươi đẩy nó xuống nước sao không nghĩ đến vương pháp? Trần Kế Minh mau bảo em trai ngươi dừng tay gây ra án mạng. Chẳng có lợi cho ai cả được thôi. Vậy thì bảo nó cho Giao Giao dập đầu xin lỗi. Được lắm mụ đàn bà lòng lăng giả sói. Dạy ra một đứa con gái lòng dạ rắn rết. Còn ở bên ngoài hủy hoại danh tiếng của nó. Hôm nay xem ta có xé nát miệng của ngươi không? Tống Vân à, không hay rồi. Cậu mau về nhà xem đi, cha cậu và em gái cậu bị người nhà Trần Quý Sơn đánh rồi. Cái gì? Xem cái nhà này đi. Cha mẹ. Trần Kế Minh, các người quá đáng lắm rồi. Tất cả là do các người tự chuốc lấy. Các vị thúc bá, em gái tôi dù có sai, cũng nên do tộc quy xử trí. Bọn họ đến tận nhà hành, không như vậy hoàn toàn không có quy củ. Đúng vậy, có lý. Quy củ ta chỉ biết giết người đền mạng. Nợ tiền trả tiền, Xuân Hạnh Miêu hại tính mạng người nhà ta. Cả nhà các người bịa đặt hủy hoại trong sạch của nó. Món nợ này tính thế nào? Tính thế nào? Phu quân thôi đi, đều là người một nhà, cút đi. Ngươi hiểu cái gì? Xem ra không cần chúng ta ra tay rồi. Không sống nổi nữa rồi. Lần này cả làng đều biết chúng ta bị đánh. Sau này còn mặt mũi nào ra ngoài gặp người khác nữa. Tạo nghiệp mà. Tống Vân bây giờ phải làm sao? Bọn họ có tiền có thể chúng ta đấu không lại họ đâu. Đấu không lại hư. Ngoài sáng không được chúng ta thì chơi trong tối. Ta không tin. Việc làm ăn của nhà họ Trần làm ăn kín kẽ không một kẽ hở. Cha ngày mai cha đến huyện tìm mấy tên du côn vô lại. Đặt cược rồi không được đổi. Biểu ca, chuyện là như vậy đó. Ngài xem. Chỉ có chút tiền này ngươi coi ta là ăn mày à biểu ca? Ngài yên tâm, chỉ cần chuyện thành công sẽ không thiếu phần của ngài đâu. Nhà họ có rất nhiều tiền. Được. Chuyện này ta nhận. Ngươi cứ chờ xem kịch hay đi. Dương Lang, đừng như vậy, nếu phu quân của em phát hiện. Sợ gì chứ? Hắn chỉ là một đồng sinh nghèo kiết xác còn bị tước công danh. Con có thể làm gì được em chứ, đợi cha ta làm ăn thành công. Ta sẽ dùng kiệu 8 người khiêng cưới em về. Trưởng quỹ ra đây. Ôi chào mấy vị gia, có chuyện gì không ạ? Đây là cái thứ rác rưởi gì vậy, vừa đắt vừa xấu. Đập cho ta dừng tay. Ông. Chủ nhân đến rồi, ta nghe nói người rất có tiền à.
Biết điều thì mỗi tháng nộp 5 chi tiền bảo kê. Nếu không thì cái tiệm này của ngươi, đừng hòng mở cửa nữa. Vậy sao ta lại muốn xem là ai dám thu của nhà họ Trần chúng ta tiền bình an. Thằng nhóc khẩu khí không nhỏ nhỉ. Đánh cho ta dừng tay. Để xem ai dám động đến huynh đệ của ta. Kế mình không sao chứ không sao. Các người là ai? Mù mắt chó của ngươi rồi à? Của Mỹ vị lâu đến cả Châu công tử cũng không nhận ra. Dám động đến người của ta, mẹ kiếp ngươi chán sống rồi à? Đánh cho ta. Đánh chết nó cho ta, đánh xong thì đưa đến gặp quan. Đừng đánh nữa. Lưu dân đen to gan dám tống tiền ở huyện này. Nói là ai sai khiến ngươi? Đại nhân tha mạng, đại nhân là Trần Quý Hạ ở thôn họ Trần. Là ông ta đưa tiền cho tôi bảo tôi đi đập tiệm nhà họ Trần. Đại nhân Trần Quý Hà. Người đâu? Đến thôn họ Trần bắt Trần Quý Hà và Trần Tòng Văn để quy án. Vâng. Quản gia các người muốn làm gì? Làm gì người thuê người gây sự ý đồ tống tiền? Đi với chúng tôi một chuyến đi. Xong rồi. Mua lớn mua nhỏ đặt cược xong không được thay đổi tài. Tài xỉu. Ha ha ha, ôi trời, Trần lão ca lại thua sạch rồi. Cho tôi vay thêm chút nữa ván sau tôi nhất định sẽ gỡ lại. Trần Quý Hà, ngươi vừa mới ra khỏi tù đã nợ chúng ta 20 chi rồi. Còn muốn vay nữa sao, lấy gì mà trả? Tôi còn có một đứa con gái tên là Xuân Hạnh. Con cái tôi trông xinh đẹp như được rồi. Trương viên ngoại ở phía Tây Thành đã hơn 60 tuổi, đang muốn làm một tiểu thiếp trẻ tuổi 50 chi. Ngươi có bán không? Bán. Ván này tao cực lại đây. Cái nhà này một ngày cũng không ở nổi nữa. Từ khi đại ca đi tù về chỉ biết cờ bạc. Bây giờ đến cả ruộng đất cũng sắp thua sạch rồi. Hai cha mẹ cũng không quản. Sợ cái gì? Hết tiền rồi lão tử có cách. Năm mươi chi đủ cho chúng ta tiêu một thời gian. Tiền này ở đâu ra vậy, bán Xuân Hạnh rồi. Đồ xúc sinh nhà ngươi. Ngươi bán cả cháu gái ruột của ta. Trần Quý Hà, ta liều mạng với ngươi đi gọi tộc trưởng phân ra. Hôm nay nhất định phải phân ra cút đi. Có chuyện gì vậy ồn ào ở Mỹ? Tộc trưởng ngài đến đúng lúc lắm. Ngài hãy phân xử giúp. Hắn có còn là người không? Vì nợ cờ bạc mà bán cả con gái ruột. Con gái ruột cũng đem bán xúc sinh. Tộc trưởng, cái nhà này chúng tôi một ngày cũng không ở nổi nữa. Cầu xin ngài làm chủ cho chúng tôi phân ra. Ta đã tạo nghiệp gì thế này? Trần Quý Hà, ngươi đúng là làm bại hoại gia phong Trần thị của ta được. Nếu các người đã không sống chung được nữa, vậy thì phân ra hôm nay, phân ra luôn. Muộn thế này rồi cô còn muốn đi đâu? Tôi về nhà mẹ đẻ, một chuyến về nhà mẹ đẻ. Sao ta lại nghe nói gần đây Dương công tử lại sắp về huyện thành. Diêu Khắc, cô thật sự coi Trần Tổng Văn ta chết rồi sao? Cô tưởng ta không biết chuyện xấu xa của cô sao? Phải thì sao Trần Tổng Văn? Ngươi xem bộ dạng của ngươi đi giống như một con chó. Lúc đầu ta đúng là mù mắt mới gả cho ngươi. Được. Mù mắt. Vậy thì đôi uyên ương các ngươi cứ đi chết đi. Tiễn các ngươi đi làm uyên ương suối vàng.
Cứ đến đi. Diều khóc. Các ngươi không phải thích ở bên nhau sao? Vậy thì ta sẽ cho các người chết cùng nhau. Ha ha. Tất cả đi chết cho ta ha ha. Cha của con thiếp cũng đi đây nếu không đi theo chàng. Sớm muộn cũng chết đói. Đi ba có thể đi đâu được chứ? Mẹ vẫn còn một đứa con trai. Nó có tiền mẹ đi tìm nó đi. Nếu nó không cho mẹ cứ chết ở trước cửa nhà nó. Nó bây giờ đã không còn là con trai ta nữa rồi. Huyết thống không thể cắt đứt được. Chỉ cần mẹ vẫn là mẹ ruột của nó sẽ phải nuôi mẹ. Mau đi đi. Mẹ nhanh vào trong mà khóc, cứ nói là mẹ sắp chết đó rồi. Nhanh. Quý Sơn mẹ đến rồi, mẹ đói chết mất. Quý Sơn. Có ai không Quý Sơn? Người đâu? Lão phu nhân có chuyện gì vậy à? Ta tìm Quý Sơn tôi. Lão gia nhà tôi không có ở nhà. Đại công tử và hai công tử cũng không có ở đây. Mời về cho không có ở đây. Cái gì không có ở đây? Không có ở đây thì chúng ta đợi mẹ ngồi xuống. Hôm nay không đưa tiền chúng ta sẽ không đi được. Ngồi xuống. Đại công tử, hai công tử bọn họ cứ làm loạn, ở trước cửa đồi thế nào cũng không đi. Đúng là âm hồn không tan, nghiệp do chính họ tạo ra. Bây giờ báo ứng đến rồi mà vẫn chưa tỉnh ngộ ca ca. Xem ra đã đến lúc để họ biết thế nào là tuyệt vọng thật sự. Tiểu Thạch đầu, ý của đệ là ca. Không phải đệ đã bảo huynh đi điều tra rồi sao? Mời vị khách đó qua đây. Đã đến lúc vén màn bí mật rồi. Mộng Chu mời Mai Trường Phúc đến đây cho ta. Vâng. Quý Sơn cho chút gì ăn đi, mẹ đói chết mất. Ta sao ông lại ở đây? Thím. Bà không nhận ra sao? Vị này chính là anh họ của bà. Của con trai cả của bà cha ruột đó ta. Nó nói có ý gì? Không có ý là Trần Quý Hà. Nhà ngươi vốn không phải là dòng dõi nhà họ Trần ta. Ngươi là con hoang. Không. Đây là giả, là các ngươi ngụy tạo. Mẹ mau nói cho họ biết con là con trai của mẹ. Vậy mà thật sự không phải. Trần Quý Hà này, không ngờ không phải là người nhà họ Trần chúng ta. Nó nói có phải là thật không? Ta có lỗi với ông. Ta chỉ là nhất thời hồ đồ. Thật nhẫn tâm để đại thúc nuôi con cho người khác mấy mươi năm. Bà cũng là người sao? Đối xử với gia đình Quý Sơn cay nghiệt như vậy lại tốt với đứa con hoang này như thế. Theo tôi nói thì phải mang đi dìm lồng heo. Mang đi dìm lồng heo. Làm bại hoại gia phong, dâm loạn tông tộc. Người đâu? Bắt đôi gian phù dâm phụ này. Còn cả nghiệt chủng kia nữa, trói hết lại cho ta. Mang đi dìm lồng heo. Đừng mà. Ta. Ai là Trần Tòng Văn? Có người tố cáo hắn phóng hỏa giết vợ, đi theo ta một chuyến. Phóng hỏa giết vợ. Mộng Chu, chuyện ở quê nhà đều đã xong rồi. Việc làm ăn ở huyện thành đã đi vào quỹ đạo. Nhưng tầm nhìn của chúng ta không thể chỉ đặt ở huyện Thanh Vân. Đây là cửa hàng ta nhờ người mở ở phố Đông Phủ Đức. Nhị công tử yên tâm. Ta muốn ngươi đưa sản nghiệp của chúng ta đến Phủ Thành. Đến Kinh Thành.
Vậy đây là đại quan từ kinh thành đến sao? Nhìn lá cờ vàng kia là người trong cùng đó. Người trong cùng này sao lại đến thôn Trần gia của chúng ta? Đại giá Quang Lâm có lỗi vì không đón tiếp từ xa, thứ tội. Thanh chỉ đến. Thôn Trần gia huyện Thanh Vân, Trần Quý Sơn ở đâu? Mau mau lên trước tiếp chỉ. Cha nói cha đừng sợ. Thảo dân Trần Quý Sơn tiếp chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận Hoàng đế chiếu viết. Nay có thảo dân Trần Cảnh Minh ở huyện Thanh Vân. Tâm tư tinh xảo, dâng cây ếch cong và bản tính hai vật. Lợi quốc lợi dân, công lao to lớn. Cha là Trần Quý Sơn dạy con có phương pháp. Gia đình làm việc thiện trong làng xứng đáng làm gương. Trẫm rất hài lòng. Để biểu dương công lao để khích lệ vạn dân, đặc biệt ban bạc trắng nghìn lạng, văn phòng tứ bảo 10 bộ. Phong làm nhất đảng hương an bá. Nghe thấy chưa, nhìn lại. Ta không nghe nhầm chứ? Ngự ban một tấm biển vàng 6 thiện hữu phương. Mong cả nhà người khắc kỷ phục lễ chớ phu hoàng ân. Không thử. Tạ hoàng thượng. Cha ô, không đúng, phải là Trần bá gia. Nghe thái giám nói, hầu hạ trong cung nhiều năm như vậy, vẫn là lần đầu thấy hoàng thượng đối với một danh vọng ân sủng lớn như vậy. Đều là nhờ phúc của hoàng thượng, ha ha ha. Biển vàng ngự ban. Đây là vinh quang vô thượng của tộc Trần chúng ta. Liệt tổ liệt tông ở trên cao, ôi tộc trưởng. Không được. Ý của hoàng thượng là, đây là ban thưởng cho nhà họ Trần chúng tôi. Đó cũng là ban thưởng cho cả thôn Trần gia chúng ta. Hoàng ân to lớn dân cùng hưởng. Ngươi xem người ta bây giờ là bá gia rồi. Hoàng thượng ban thưởng. Còn chúng ta thì sao, đến từ cách chúc mừng cũng không có. Câm miệng, còn chưa đủ loạn sao bây giờ chúng ta? Trong nhà chỉ còn lại ba chúng ta. Con nhớ lại lúc Tiểu Thạch Đầu vừa bị đẩy xuống sông. Con thật sự nghĩ rằng gia đình chúng ta sắp yêu rồi. Không ngờ lại có thể trở thành như ngày hôm nay. Đúng vậy, sau này sẽ không còn ai dám bắt nạt chúng ta nữa, đúng vậy. Người khác đều không dám chọc vào con nữa rồi. Tiểu Thạch Đầu, em thật lợi hại. Tiểu Thạch Đầu, em đã làm được rồi. Em thật sự đã cho chúng ta một cuộc sống tốt hơn. Đang nghĩ gì vậy? Em đang nghĩ từ ngày mai, cả nhà chúng ta sẽ có một khởi đầu mới. Xin cảm ơn các bạn đã xem và đăng ký kênh.